Xin chào mừng mọi người đến với Have a Sip uống gì không. Cái số này phải là số siêu đặc biệt, tại vì là mọi người sẽ thấy là thì mình không ở cái khung cảnh quen thuộc văn phòng Vietcetera nữa. Thậm chí mình không ở cái thành phố đấy nữa. Mình đang ở Hà Nội và đang ở một nơi cũng rất là Hà Nội. Đấy là ở kia Hà Nội. Và gặp một khách mời siêu Hà Nội. Chào chị Nguyễn Hoàng Điệp đến với Have a Sip. Chào Thùy Minh, chào khán giả của Have a Sip. Cảm ơn nhãn hàng The Glenlivet đã đồng hành cùng Have a Sip. Đừng để những định kiến hay chuẩn mực xã hội làm ta quên đi chính mình là phiên bản độc nhất. Cũng như The Glenlivet, dám phá vỡ cách thưởng thức whisky truyền thống để dám riêng bản Mix and Match Highball Cocktail đầy sáng tạo, độc đáo. Cái nơi mà chúng mình đang ngồi là ở kia Hà Nội. Thực ra đây là lần đầu tiên em có mặt ở đây. Và em được biết là nó đã chuyển chỗ, đúng không chị? Nếu mà các bạn ở Hà Nội và nếu là các bạn quan tâm đến những cái sự kiện về văn hóa nghệ thuật thì chắc chắn là biết ở kia Hà Nội. Nhưng mà khi mà chuyển chỗ ấy, nó có tạo ra cái dư chấn gì không ạ? Tức là mình có bị mất khán giả, mình có... Nó tạo ra những gọi là hệ lụy mình không lường trước được. Tại vì về mặt bản chất lúc mà mình làm ở kia Hà Nội thì cũng thỉnh thoảng nói với Minh đấy là chị muốn làm một cái nơi mà nghệ thuật và đời sống mọi người có thể gặp nhau, nghệ sĩ và công chúng gặp nhau. Bọn mình sẽ ngồi cùng nhau trong một nơi như thế này, không có ai trên sân khấu cao quá nhìn xuống ai đó. Thì lúc nào mình cũng mong muốn là làm một cái khu vườn nơi đón tất tần tật mọi người đến và chia sẻ với nhau về văn hóa nghệ thuật. Thì cái cách làm nó rất là thủ công và nó rất là người nhà. Nghĩa là nói với mình là này, chị có một cái vườn ở trong một cái ngõ như thế, địa chỉ như thế, và mình tìm mọi cách để mình làm sao để mọi người nhớ được cái địa chỉ nhà mình. Và vì là mình quá thủ công và bạn bè cũng rất là yêu mến nó, thế nên nó đã khắc sâu vào mọi người theo một cái cách cũng rất là thủ công. Mình không biết rằng là ngày nay mọi thứ nó đều phải được giải quyết bằng công nghệ. Và chỉ một cái việc move từ nơi này sang đến nơi kia thôi, nó có thể trả giá bằng hàng chục ngàn lượt like, lượt gì đấy nữa, lượt tương tác. Và công chúng của mình thì mọi người có thể sẽ bị bối rối, sẽ bị bất ngờ, không tìm được khu vườn cũ ở đâu. Không ai biết rằng là hai vợ chồng mình đã liên tiếp bị đóng cửa hai cái khu vườn trong một cái quãng thời gian rất là ngắn, sau một cái quá trình mà đầu tư rất là lớn cả về tiền bạc và về tâm sức. Thì cuối cùng bọn mình đã quay trở về ngôi nhà này ở trên tầng 5 của một khu tập thể cũ rất Hà Nội, và sơn hết nó thành màu xanh và trồng cây cối và tạo nó như một cái nơi mà mọi người có thể đến để đọc sách, uống trà, uống cà phê, xem phim và buôn chuyện với nhau về những điều mà mọi người yêu thích trong văn hóa và nghệ thuật. Đấy, nên thỉnh thoảng mọi người sẽ nghe thấy đối diện đối diện đấy, là có tiếng đập này, có tiếng đập, chắc chắn là ai đấy đang xây sửa này. Nó sẽ như thế, nó sẽ như thế. Ở đây có 3 con mèo ăn rất nhiều và thỉnh thoảng mình sẽ nghe thấy tiếng mèo. Thế nhưng mà đôi khi làm podcast thì cái quan trọng nhất là cái âm thanh. Nhưng mà đôi khi mình cũng hay mọi người sẽ thấy là Have a Sip và em cũng không lồng nhạc vào. Nhưng mà đôi khi đời sống có một cái âm thanh mà mình sẽ thấy nó có một cái rất là riêng, nó rất là Hà Nội. Quay về Have a Sip thì mọi người hay biết và hay gọi là cái chương trình mà phỏng vấn những người nhiều chữ. Chết tôi rồi. Chứ ở đây ngày xưa thực ra là mình rất là thích nếu như một ai đấy nghĩ về mình như thế, nhưng bây giờ thì thật sự là không. Thế à, tại sao ạ? Bây giờ mình thích được lẩn vào đâu đó, được trở thành một cái background, được tiệp màu với cả tường, với cây cối. Tức là không đến nỗi là mình thích mình bị biến mất đi, nhưng mà mình thích mình thuộc về và mình tan vào một chỗ nào đấy. Và nếu như ai đó mà, hoặc là mình nghĩ về cái sự nhận diện của mình với mọi người xung quanh, thì mình thích được nhận diện như là màu sắc, như là hình ảnh, hơn là chữ được nghĩa. Nhận diện như là chữ nghĩa. Thật sự là như vậy. Cái này tự nhiên Minh nói đến thì mình bỗng nhiên bị nghĩ ra như thế, còn mình cũng không có cái ý định đó. Nhưng mà đúng là tự nhiên thì thời gian gần đây đã là như vậy. Vâng, em cũng nghĩ chữ nghĩa ở đây không hẳn là, mặc dù nguyên bản thì là em muốn trò chuyện với những người mà viết lách và ra sách. Nhưng mà sau rồi thì mọi người sẽ thấy là các cái bản thể của chữ nghĩa nó thay đổi, đúng không? Là đôi khi em thấy một bạn
làm ở kênh YouTube chẳng hạn, cũng là phải tạo ra rất là nhiều nội dung. Hay là thậm chí một giám đốc của một công ty mà chuyên sản xuất ra các thần tượng cho các bạn trẻ thì cũng là một cái người mà phải đau đáu rất là nhiều chữ nghĩa ở trong đấy. Em nghĩ là cái bản thể của chữ nghĩa nó thay đổi. Nhưng mà khi mà chị nhắc đến thì em thấy có một cái hành trình có vẻ như một hành trình dịch chuyển của chị. Khi mà chị được công chúng biết tới, thực ra chị Điệp là Thùy Minh biết rất lâu, và Thùy Minh còn có thể nói cái này như năm nào lần nào phỏng vấn chị cũng phải nhắc đến cái thông tin này. Đấy là chị khai sinh ra cái vai trò MC Thùy Minh. Trước đấy Thùy Minh chỉ là một nhà báo, xong rồi chị Điệp là người kiểu chỉ mặt và nói là Thùy Minh em phải đi dẫn chương trình đi. Đấy thì từ hồi rất là lâu lắm rồi, cả mười mấy năm 2004 hoặc 2003. Thực ra đấy là cái điều em rất là biết ơn, vì là trong cái hành trình mà em đi được khoảng gần 20 năm. Đấy thì là 15 năm là em làm MC rồi. Thật ra là sau này thì có nhiều cái biến thể là ok, MC không có nghĩa rằng là phải dẫn một cái chương trình có cái hát. Đấy, đôi khi bây giờ với cái định dạng podcast này, MC được gọi là host, là được gọi, được mời khách, được trò chuyện những cái câu chuyện. Đấy, thì bản thân em có một cái thay đổi bản thể đấy. Còn chị thì em thấy là mọi công chúng biết chị đầu tiên là đạo diễn phim đập cánh rất là nổi tiếng rồi. Và bây giờ em không biết là nó có, khi chị nói là chị muốn lẩn khuất vào, chị muốn, thì có phải là nó đã có một cái sự thay đổi về cái vai trò hay vị trí không? Mình sẽ trả lời một cách trung thực hay là mình sẽ trả lời có lợi cho hình ảnh và dự án trong tương lai? Nếu mà một cách rất trung thực thì có thể nó bắt nguồn từ sự mất tự tin. Có thể. Còn một cách khách quan thì có thể là bởi vì bọn mình đã lớn lên. Bọn mình đã qua rồi cái giai đoạn mà luôn luôn muốn nổi bật ở tiền cảnh. Bọn mình đã nhận ra rằng là vẻ đẹp nó có thể thuộc về cái background đã bị làm mờ. Và bọn mình thích thú với việc là ở trong cái background mờ đó. Không hẳn là mờ nhạt, nhưng nó không nên quá sắc nét. Có thể là vậy. Mình thực sự không biết chắc. Nhưng khi chị nói đến sự mất tự tin là một cái bộ phim quá thành công và chị không thể bắt đầu. Thực ra em biết là bây giờ chị đang bắt đầu, nhưng mà mất rất lâu, lấy đà rất lâu. Có phải như thế không? Bây giờ nhá, nếu như nói với Thùy Minh như là một chuyên gia tâm lý nhá, thì mình sẽ mô tả những trạng thái mà mình đã có. Khi mình bắt đầu làm phim thì mình luôn không than thở, nhưng mình luôn có một cái suy nghĩ rất được gọi là tương đối hoặc là gần như bất mãn rằng sao mình tốt thế, hay thế, giỏi thế mà mình lại không được làm những thứ như thế. Và mình rất là quyết tâm để chứng minh cho mọi người thấy rằng là tôi rất là tốt, tôi rất là giỏi, tôi rất là hay, và tôi xứng đáng để được làm những việc này. Nói chung lúc đấy tâm thế của mình theo hướng của phim Mỹ. Thực sự mình như vậy. Mặc dù mình được đào tạo ở một trường thuần Việt Nam theo style của Liên Xô cũ, và lẽ ra mình nên thích các bộ phim nghệ thuật của châu Âu hoặc là những phim nghệ thuật kiểu cũ của Tàu, nhưng mình đã không như thế. Và mình luôn cố gắng làm một cái gì đấy rất khác, rất mới. Nếu mình còn nhớ thời gian mà chị làm ở Vietnamnet TV thì những phóng sự đầu tiên, những phim tài liệu ngắn đầu tiên là làm về ai? Về Yến Vi, về Nguyễn Hồng Nhung, Hồ Ngọc Hà khi các cô ấy gặp một cái sự cố trong đời. Về người chuyển giới đầu tiên là chị Cindy Thái Tài. Về những thứ đổ vỡ và đứt gãy trong xã hội mà ngày hôm nay mọi người bắt đầu viết, thì ngày đấy mình đã làm. Và cách đây bao nhiêu năm? 16 năm. Thì mình muốn nói là mình luôn nhìn xung quanh và thấy mọi người đã làm cái này rồi. Và mình, trời ơi, tại sao mọi người lại làm những điều đấy? Tại sao mọi người lại không nhìn ra những điều này? Đây này, những điều này này, hãy nhìn những thứ tôi làm này. Và hồi đấy mình là như thế. Và mình mang cái tâm thế đấy để chinh phục điện ảnh. Với một cái tâm thế là mình đã không hề có một cái thế mạnh hoặc một cái lợi thế nào như những bạn bè và những người làm trong nghề nói chung.
học điện ảnh và làm điện ảnh ở thế hệ của mình là bạn phải thuộc về một cái gia đình đã có những người làm nghề đó, hoặc bạn phải có một điều kiện để vào một hãng phim nhà nước. Vì lúc đó chỉ có phim nhựa thôi, làm gì có phim kỹ thuật số. Đến khi cuộc cách mạng kỹ thuật số nổ ra, những đứa như mình, dạng gọi là máu bùn trong Harry Potter, được tiếp thêm sức mạnh. Mình thấy là mình có thể vào cái trường dạy phù thủy đấy, và mình hoàn toàn có thể là người đứng đầu trong cái lớp đó với tất cả những cái nỗ lực của mình. Và mình băng mình đi, và rồi mình làm được. Và rồi mọi thứ nó đến với mình nhanh hơn, nhiều hơn so với những người khác tưởng tượng, chứ không phải như mình tưởng tượng. Nhưng cũng được, mình thấy vậy. Rồi đáng lẽ ra mình phải đang trên cái đà đó thì mình phải chạy tiếp. Thì có một vài chuyện trong gia đình nó làm cho mình không thể chạy tiếp được. Mình ở lại và mình bắt đầu hốt hoảng. Mình nghĩ là tại sao chuyện này lại xảy ra với mình? Mình đã tốt như thế cơ mà. Tại sao mình lại không được chạy tiếp? Tại sao mình lại quá bị phân tâm? Mình lại quay trở về, mình lại chăm sóc gia đình, bố mẹ. Mình lại nghĩ rằng là việc mình làm phim, mình đi xa là có tội với cả gia đình. Và tất cả những việc mà mình đã làm, càng thành công bao nhiêu thì càng gây hại cho gia đình mình bấy nhiêu. Tại sao mình lại như vậy? Và thực sự là mình có một cái thời gian tự oán trách bản thân như thế kéo dài 4 năm mà mình không thoát ra được. Đến mức mà một ngày đẹp trời, một sáng mình ngủ dậy và mình nhận ra mình không hiểu chuyện gì đã xảy ra, chỉ biết rằng là mọi thứ đã kéo dài được 4 năm. Thì kể từ đấy đến bây giờ mình cảm thấy rằng ấy, mình bắt đầu ngược lại hoàn toàn so với cái xu thế phim Mỹ trước đây. Mình không cảm thấy đủ sức mạnh để đứng ở vị trí hàng đầu. Mình cảm thấy mình không xứng đáng. Mình cảm thấy mình đã chuẩn bị không đủ tốt. Mình cảm thấy rất nhiều thứ, và không một thứ nào giống như ngày xưa cả. Thật ra mình không biết là chuyện gì đã xảy ra. Chỉ biết là nếu có cái gì mà vẫn như ngày xưa thì đấy là cái kịch bản số 2. Thì nó vẫn được mình đút ở trong ngăn kéo, trong máy tính, và lúc nào mình cũng mở nó ra, gõ tiếp, làm dày nó tiếp. Đấy có lẽ là cái duy nhất giống như ngày xưa. Còn lại mình không thấy có gì giống nữa. Và mình cũng không thể tự lý giải được chuyện đấy nữa. Nếu không phải là trong Have a Sip và không phải là Thùy Minh, mình sẽ không nói ra chuyện này. Vì chuyện này không phải là một chuyện mình nên nói, đúng không? Dù nên hay không thì chị cũng đã nói ra rồi. Em chỉ đang nghĩ một chuyện. Tại vì em nhìn thấy chị Điệp ở trên sân khấu trong cái buổi gala của Gặp Gỡ Mùa Thu cách đây mấy năm, với vai trò trong cái buổi tọa đàm hôm đấy là một nữ đạo diễn. Thì trong lúc chị Điệp kể, em chỉ đang nghĩ là có phải vì chị Điệp là phụ nữ, và phụ nữ thì hay tự cho mình, cô Tôn Nữ Thị Ninh có nói một câu là phụ nữ hay đóng vai trò là người xuất sắc số 2. Và chị có nói là mình không đủ cái sự của người dẫn đầu ấy. Đấy, thì em không biết là có phải do phụ nữ hay suy nghĩ nhiều và hay chị có em còn muốn chia sẻ thêm một điều là khi mà chị Điệp chia sẻ trên sân khấu thì anh Trần Anh Hùng có nói dỉ tai với em một câu là phụ nữ thật thà nhỉ, tức là tức là nghĩ nhiều hơn đàn ông, tức là họ cứ băng họ đi. Thì em cũng là phụ nữ và em không hay nghĩ em là phụ nữ lắm, nhưng mà khi em được soi gương vào một người phụ nữ khác thì em thấy có một thứ gọi là đấy là vì là mình là phụ nữ. Mình sẽ nghĩ chuyện gia đình, mình sẽ sợ cái sự thành công của mình có thể là một gánh nặng. Mình có một cái mối dây với con cái mà đàn ông không thể hiểu được. Em chỉ thấy là cái đấy là một cái kiểu fact, nó là sự thật, nó không phải là nó rất là trắng đen. Nó Thật ra nhá, vì là thời gian gần đây thì mình cũng làm các cái dự án liên quan đến nữ quyền rồi bình đẳng giới các thứ ấy. Bản thân khi mình làm những dự án đấy thì mọi người mời mình làm vì nghĩ rằng mình là một đại diện, giống như một
gọi biểu tượng thì hơi quá, nhưng rõ ràng là vì lý do đó đấy, là vì cô ấy đã không giống như những phụ nữ khác rồi vân vân và vân vân. Nhưng sâu thẳm không một ai biết rằng là thực ra mình chính là những người mà mọi người rất muốn thay đổi. Và khi mình làm dự án là để thay đổi người khác, thì thực tế là mình phải thay đổi chính bản thân mình. Sau một cái quá trình rất là dài mình học và mình làm dự án rồi vân vân và vân vân ấy, thì mình nhận ra là mình cũng không thay đổi nhiều lắm. Nhưng có một cái mình nhận thấy, đấy là mình rất mong muốn được thúc đẩy những người nữ khác. Mình làm mọi thứ cho những người nữ khác. Mình đặt lòng tin tuyệt đối vào những người nữ khác. Mình càng mất tự tin về mình bao nhiêu thì mình lại càng đặt lòng tin nhiều vào những người phụ nữ khác bấy nhiêu. Mình càng nghĩ rằng là hình như là mình không đủ giỏi thì mình lại càng nghĩ đến những người khác là những người cực kỳ giỏi. Mình không hẳn là đặt gánh nặng lên vai họ rằng là em ơi em rất là giỏi đấy nhá, em phải thế này em phải thế kia. Mình không như vậy, nhưng mà rõ ràng là sâu thẳm trong mình ấy, mình luôn muốn là trải một cái thảm ấy. Ngày xưa nếu mà mình đã đi và nó gồ ghề thế nào thì ngày hôm nay vì mình biết chuyện đó rồi nên mình sẽ âm thầm ngày hôm trước mình sẽ lót đường, rồi mình sẽ làm mọi việc và mình cảm thấy cực kỳ là sung sướng với chuyện đó. Và mình kiểu cảm thấy là đây chính là một cái việc rất là đúng đắn ấy. Và bất kỳ một ai mà nói hoặc là nghi ngờ về cái năng lực của người nữ đấy thì mình đều có thể phản bác lại một cách cực kỳ mạnh mẽ và thuyết phục. Nhưng nếu đấy là mình thì câu chuyện là khác. Mình cũng không biết tại sao thật. Chị cũng trải thảm đấy với em mà. Đúng không? Một cái thời điểm nhiều năm trước mà có một người tin vào mình và nói rằng là này em làm được cái điều đấy thì quay về chuyện về mình, em chỉ học cách em nói chuyện với chị Nguyễn Phương Mai. Chị Phương Mai có một cách rất hay và em nghĩ có thể là đôi khi phụ nữ chúng ta có thể áp dụng. Tức là chị Phương Mai thậm chí không nói nhiều về việc là phụ nữ thế này hay thế kia. Chị Phương Mai lao thẳng sang thương xót đàn ông. Tức là chị nói thẳng là ôi đàn ông khổ quá. Tức là em thấy cũng đấy một cách rất là hay. Tức là chúng ta hay, thực ra bình đẳng giới là không phải là chuyện là phụ nữ tốt hơn hay đàn ông tốt hơn, mà là hai người đều sẽ có những nỗi khổ, hai bên đều những nỗi khổ, hai bên đều giỏi những thứ gì đó. Thì em thấy là chị Mai đấy, thì đấy cũng là một cái cách mà em mới gần đây em làm một số các cái buổi thảo luận với chị Mai, thì đấy là một cái cách. Cách đấy hay nhở. Nhưng mà vấn đề căn bản của mình là mình kém hiểu biết về đàn ông quá ấy. Cho nên mình hay có một cái thái độ là cứ cái gì mà mình kém hiểu biết ấy quá ấy, thì là mình sẽ hơi né nó ra, hơi tránh nó ra. Thì trong điện ảnh cũng vậy. Tức là mình cảm thấy không tự tin với việc là mình khai thác hoặc là trình bày hoặc là làm phim về những người đàn ông. Mình không thực sự hiểu họ ấy. Họ đối với mình giống như một cái gì đấy rất là mơ hồ. Nó giống như là một cái hình ảnh vậy thôi. Kiểu như là đàn ông sinh ra là bởi vì cái tưởng tượng của phụ nữ nhiều hơn là thực sự họ là. Thế nên là mình ngày xưa mình làm phim tốt nghiệp thì mình bỏ luôn nhân vật nam ra ngoài. Họ chỉ còn là tiếng nói thôi. Đến khi mà mình làm cái phim ngắn thứ 2 thì mình bắt đầu là đưa bộ phận cơ thể họ vào, lưng chân tay. Mình không dám, bởi vì mình cảm thấy là thực sự tôi không hiểu ấy. Thế đến cái phim Đập cánh giữa không trung thì lẽ ra nó còn phải được làm sớm hơn, nhưng vì mình quá băn khoăn ấy, các nhân vật mình không cảm thấy rằng là mình có thể trình bày họ ra, cho họ nói một câu gì đấy và mình đủ tự tin ấy. Thế là mình mọi người thì bảo đấy là một biểu hiện của nữ quyền, rằng là cô này cô ấy rất là tôn vinh phụ nữ. Nhưng thực tế nguyên nhân sâu sắc thì không phải là như vậy. Nguyên nhân sâu sắc là mình cảm thấy rất là tự tin khi mình nói về người nữ và mình làm một cái gì đấy về phụ nữ. Nhưng với đàn ông thì không. Mình đối với họ trong cả chuyện tình yêu, trong chuyện làm ăn, trong chuyện quan điểm, trong mọi thứ mình đều rất ngơ ngác. Và em đang định võ đoán là chị không yêu nhiều đúng không? Chị có yêu nhiều không? Không. Cái đấy là thiệt đúng không? Thiệt. Cũng không thể nói được là hơn hay kém, nhưng mà em không biết, tại vì em yêu nhiều và hẹn hò nhiều, em luôn cảm giác là em nhìn thấy đàn ông trong lòng bàn tay. Tất nhiên là một cái khi mà lúc mới yêu thì tôi vẫn còn nhớ ngày xưa khi mà tôi gặp cô lần đầu thì lúc đấy cô đã có hẳn một anh bồ cao hơn cô gấp rưỡi đúng không?
Và tôi vẫn nhớ là cái cảnh mà tôi gặp cô ở trong công viên, hai đứa chụp một cái bộ ảnh gì đấy trông rất là hấp dẫn, và mình vẫn mơ ước là một ngày nào đó mình sẽ giống như nó, tự tin như nó để cho bồ ôm rồi chụp ảnh. Mình không làm được. Tối ngày hôm qua chị xem một cái phim của Mỹ rất là cũ. Phim đấy nói thật ra là nếu xem lại bây giờ thì chả học được cái gì về phim ấy. Nhưng mà trong đấy có cái phim này tên là Crazy Stupid Love. Em biết. Mình chả học được gì về phim, nói chung là như vậy, nhưng mình lại nhớ được một vài câu thoại. Ví dụ như là một tình huống thôi, một cái cậu bad boy rất là sành điệu hỏi một cái ông loser và hơi kiểu ông chú cổ điển ấy, thì hỏi là thế yêu mấy người ấy? Tôi chỉ yêu có một thôi ấy. Thì ngủ với mấy người? Thì bảo đấy chỉ ngủ với mỗi vợ thôi. Thì kiểu đấy là một cái cú sốc cho cái nhân vật bad boy, nhưng đồng thời là cú sốc cho khán giả. Nhưng mà mình xem đến cái cảnh đấy và mình khóc. Thật sự mình khóc, bởi vì cảnh đó nó không phải là một cái cảnh xuất sắc gì về phim cả. Nó cũng không làm mình xúc động về phim, nhưng nó làm mình xúc động bởi vì trời ơi, giống như là mình đang ngồi đấy, chỉ có điều là một giới tính khác thôi. Cái người trả lời cái câu hỏi đấy là mình. Kiểu mình cảm thấy, xong rồi nhân vật đấy bị thương hại ấy, và mình càng cảm thấy khóc ấy. Mình bị thương hại à? Ngày xưa thì đấy là một chuẩn mực đúng không? Hay cũng không phải? Em cũng không nghĩ nhiều về chuyện đấy. Em nghĩ là cái ý này em thì khác rồi. Không, cái ý này hình như là chị cũng nói trong một cái buổi phỏng vấn. Bây giờ em không thể nhớ được ngay. Rồi em nhớ rồi. Chị hay nói là cái gu của nghệ sĩ và gu của khán giả. Tức là khi mình nói đến gu hay là người tổ chức nghệ thuật thì mình hay tự nói, người ngoài thì nghĩ rằng là người nghệ sĩ tự cho mình có một cái gu tốt hơn và cao hơn. Nhưng mà bản thân người nghệ sĩ đôi khi chỉ nghĩ là tôi cần một cái không gian để tôi tương tác, chứ nó không phải chuyện cao thấp. Thì ví dụ bây giờ là cái bàn này em mà vạch ra hai chiến tuyến là chị bảo là chị mới yêu một người và ngủ với một người, còn em thì yêu rất là nhiều. Thì em không hề nghĩ rằng là yêu nhiều thì tốt hơn. Em chỉ nghĩ là nó là một cái cuộc đối thoại. Còn em nhớ nhất về cái nhân vật đấy là thực ra là, mà cái chi tiết đấy thì nó mạnh hơn với em. Đấy là cái bác mà yêu một người và ngủ với một người, bác ấy luôn mặc size quần to hơn size đúng thật rồi. của bác ấy một size. Hai size ở đấy. Thì đấy là cái em lưu ý nhiều hơn trong cái mẩu đối thoại đấy. Và em nghĩ là nó trở thành cái ẩn dụ cho cái phim đấy là có bao khi đến bây giờ, đến mức độ mà bây giờ em mà dắt cái anh nhà em đi mua quần, em luôn nói là anh có biết là anh luôn mặc nhiều hơn. Sai, tại vì anh chồng em hay mặc những thứ lùng bùng ấy, nên mình mới nghĩ là anh có biết là những cái người đàn ông mà tuổi trung niên thì hay có xu hướng là mặc quần áo rộng hơn vì cảm thấy là mình kiểu sẽ vừa hơn không. Còn nếu mà cái gì mà skinny jeans mà bó thì cái này là của hội trẻ, tức là nó là những cái ranh giới người ta cứ vẽ ra với nhau và từ bên này nhìn sang bên kia, chứ em không nghĩ là nó là chuyện là em sẽ đánh giá chị hay là em cảm thấy em hơn, em tự hào hơn. Nhưng mà cái câu chuyện mà khi chị nói về chuyện là đàn ông ABCD ấy, thì em sẽ ngay lập tức em nghĩ là bởi vì chị đã không được đủ nhiều loại đàn ông. Thôi đi, trời ơi. Đúng không? Thì chị mới không có cái sự. Nhưng mà em nghĩ việc là cứ tập trung vào phụ nữ thì vẫn ổn. Thành ra cái phim thứ hai của chị là tập trung vào ai? Phụ nữ. Đấy, đúng không? Phim thứ hai là một cái phim nó sẽ kể về những cái vụ án những cái vụ án liên quan đến bạo lực tình dục. Thì nó khó bởi vì nó là những cái thứ mà dồn cái con người nói chung, chứ cũng không hẳn là nữ hay nam đâu. Nhưng vì cái giới tính này nó cũng rất quan trọng trong câu chuyện, thì nó dồn con người đến cái chỗ là họ phải đối mặt với sự sống cái chết, họ đối mặt với việc bị hủy hoại hoặc không. Và nói chung là mình cũng thấy mình tuyệt vọng khi mình viết cái kịch bản về những người như thế. Kiểu cảm giác là nếu mình là họ thì chắc mình không sống được mất, hoặc mình không thể đi như họ được ấy. Nhưng vì hầu hết những cái chuyện mà mình viết trong kịch bản mới này thì nó đều từ những cái vụ án có thật. Cho nên là những cái con người ngoài đời nó cho mình một cái đáp án, một cái kết quả rất là khác với tưởng tượng của mình. Nếu đưa cho mình một cái mở đầu, một chuyện tình yêu như thế này, tôi thù anh ta, tôi giết anh ta, và mình tự ý mình phát triển, thì có lẽ mình sẽ phát triển cái kết phim nó rất là khác. Nhưng thực tế ở trong đời ấy, sau cái phiên tòa đó
cái người phụ nữ đấy bị kết án, rồi sau đó họ hành xử như thế nào thì nó rất là khác. Và khi mà mình bắt đầu đi tìm hiểu những cái vụ án rất nổi tiếng thì mình mới nhận ra rằng là cái thế giới nội tâm của cái người phạm tội và cái người nạn nhân và cái người tạm gọi là thúc đẩy tội ác, nó rất khác với những gì mà chúng ta có thể tưởng tượng được về khía cạnh con người, chứ mình không nói là về khía cạnh phát triển cái vụ án đâu nhé. Thì đấy là một quá trình không dễ dàng. Bình thường chị, tại vì chị Điệp là người làm truyền thông nhá, xong em thực ra em chưa bao giờ share, nhưng mà khi em xem Đập Cánh em rất là em ngạc nhiên. Vì có thể là em không biết về chị đủ nhiều ở cái thời điểm đấy. Đấy, nên em tò mò là chị làm truyền thông, chị làm những cái, và chị là người quan tâm về trend, đúng không? Quan tâm đến giới trẻ nghĩ gì. Thế nhưng mà những lúc mà chị làm điện ảnh ấy thì cái chủ đề nó, em nhớ cái cảm giác bí bức của em bước ra khỏi rạp. Sau đó em xem lại lần 2, em mới nói là kiểu, tức là nó ngột ngạt, nó thít, nó tạo một cái cảm giác kiểu khó chịu. Thì nó khác với cái hình ảnh chị Điệp mà em biết. Một cái chủ đề như thế nào, và thì thứ nhất là hấp dẫn. Và chị có bị một cái đầu là đầu của một cái người làm điện ảnh, tôi sẽ phải dấn sâu hơn vào cái này không? Có. Điện ảnh nó có nhiều cách quan niệm, chắc chắn là như thế. Những người thực hành điện ảnh, những người làm phim, họ đều có những cái quan niệm tương đối khác nhau, đa dạng rồi vân vân. Nhưng tự chung lại trong cái suy nghĩ của mình thì nó sẽ quy về 2 hướng. Một hướng là họ coi đấy là một cái công việc có tính chất sáng tạo, và một hướng là coi đấy là một cái ngành nghệ thuật nơi họ buộc phải chinh phục nó. Thì 2 cái quan niệm này nó sẽ rất là khác về mặt tâm thế. Nếu coi nó như một nghệ thuật và mình chinh phục nó thì nó hơi giống như là một cái người ở phía dưới phải trèo lên với tất cả sự ngưỡng mộ và thành kính. Còn nếu coi nó như một cái công việc có tính chất sáng tạo thì bạn sẽ tận hưởng nó, bạn sẽ theo sát xung quanh, bạn sẽ quyết định là hôm nay mình làm cái gì, chiêu đãi ai, và mình sẽ tính toán, ra vào, cân nhắc, mọi thứ nó đều có cái hay riêng của nó. Mình không có phủ nhận cái nào cả, vì mình đã làm cả hai. Mình đã làm những phim mà mình biết trước rằng nó sẽ gây sốc, nó sẽ hot, nó sẽ khiến cho mọi người rất là quan tâm. Và mình không có ý thao túng người khác, nhưng mình có ý là truyền đi cái thông điệp về cái suy nghĩ của mình. Thì mình đã từng làm như vậy, và mình không cho rằng việc đấy là dễ, nhưng đối với mình thì nó không quá khó. Và quan niệm của mình khi làm nghệ thuật thì nó lại hơi khác. Đấy là nó có tính mới và nó khó, và nó phải có một cái năng lực gần giống như là năng lực của người làm ảo thuật. Tức là bạn có thể tạo ra được cái cảm xúc nơi khán giả như bạn muốn một cách thật là chính xác. Thì cả 3 điều này ấy, nó thường là sẽ dẫn mình đến cái con đường thứ 2 hơn là con đường thứ nhất. Nếu cả 3, còn nếu chỉ là một trong 3 hoặc 2 trong 3 thì mình nghĩ với con đường thứ nhất rất là tốt. Nên khi nghĩ về cái khó thì mình hay có xu hướng như vậy. Đứng trước một cái câu chuyện trong xã hội, mình thấy cái này nhất định một ai đó phải làm phim. Nhưng khi mình tưởng tượng theo hướng số 1 thì mình thấy mọi thứ nó rất là rành rẽ. Đây nó sẽ như thế này, bạn sẽ làm thế này, bạn sẽ cast những người này, bạn sẽ quay phim ở cái chỗ này, bạn sẽ dẫn dắt dư luận theo hướng này, công chúng của bạn sẽ như thế này, nếu bạn có thất bại thì nó sẽ vì cái này. Mọi thứ nó rất là rõ ràng. Nhưng bao giờ cũng vậy, mất khoảng độ vài ngày, hoặc thậm chí chỉ cần 1 ngày 1 đêm mất ngủ, mình say đắm với chuyện đó và mình quyết tâm là mình sẽ làm một cái phim rất hấp dẫn, thì ngay lập tức sau đó mình nhận ra rằng là nó cũng không khó lắm. Vậy bây giờ nếu khó thì nó phải thế nào? Và thế là mình sẽ ngả theo cái hướng thứ 2. Đã từng nói với Thùy Minh một lần rồi, đấy là cái việc để làm cho khán giả khóc hay cười với mình nó không quá khó. Thật sự là như vậy, và nó không phải là một cái kỹ năng mà không ai làm được. Nên mình không lựa chọn Đập Cánh như vậy. Chứ còn để làm cho nhân vật cực kỳ đáng thương trong mắt của người khác ấy, và nhân vật cực kỳ kiêu hãnh trong mắt của người khác, đấy không phải là vấn đề với mình đâu.
mình có thể làm được. Nhưng mà cái chuyện đó ấy, thì nó giống như là khi mình làm câu chuyện buồn nhất thế gian ấy. Nó giống như cái thứ mà ai cũng tưởng tượng thấy. Bởi vì nó là một cái quy trình mà mọi người cho rằng là đúng. Nhưng cái thực tế về mặt tâm lý con người thì nó không phải như thế. Mình không làm một phim tài liệu để phải nệ hoàn toàn vào cái hiện thực tâm lý của nhân vật. Nhưng đấy là con đường mà mình lựa chọn. Nên mình cảm thấy cái sự bí bức đấy, cái sự dùng rằng đấy, cái sự không khóc và không cười đấy, cái đấy đối với mình quan trọng hơn, thì mình sẽ đi theo hướng đó. Nhưng mà dù sao thì cũng không nói hay được. Thì là... Và chị tức là thì bây giờ các cái dự án phim của chị đến bao giờ thì nó sẽ được, công chúng sẽ được? Mình đã trốn tránh bằng cách là đi làm sản xuất cho các cái dự án khác, để mình tỏ ra cho bản thân mình thấy rằng là mình đang rất bận rộn, và cho mọi người thấy rằng là mình cũng không có lười biếng đâu, mình không có không làm gì đâu, mình không làm được gì đâu. Nhưng thực tế thì đấy, mình vẫn ôm một cái kịch bản và mình chưa đủ đã từng 2 lần công bố rằng là casting chuẩn bị quay, nhưng cả 2 lần đấy đều không làm được. Và năm nay lại tiếp tục quyết tâm trong đầu rằng là chắc chắn là mình phải làm nó thôi, vì mình không còn cơ hội lùi nữa rồi. Nếu mình không làm nữa thì chỉ có cách là bỏ cái kịch bản đó lại và đi tiếp với kịch bản khác, chứ còn nếu không thì chịu rồi. Tự mình cũng cảm thấy chán bản thân mình vì chuyện đấy. Nghe cũng giống một câu chuyện buồn. Buồn, rất buồn. Mà câu chuyện buồn đấy không ai muốn xem, đấy là vấn đề. Thật sự luôn. Thế thì chị phải làm câu chuyện buồn kia để mọi người còn xem. Đúng không? Nhưng mà làm cho em dấy lên một cái sự siêu tò mò chờ đợi. Em nghĩ là không, chắc chắn là Minh sẽ thích thôi. Tại vì bản thân bọn mình xưa nay khi mà theo dõi những cái tin tức về xã hội ấy, thì có rất nhiều những cái vụ án xảy ra với phụ nữ ấy, mà trung tâm là phụ nữ ấy, mà liên quan đến tình dục ấy, thì hầu hết mọi người đều không hề thỏa mãn đâu. Chính bởi vì không thỏa mãn với những gì mà mọi người tiếp cận về mặt thông tin thì mọi người mới hay thêu dệt. Nó mới hay đưa ra các cái kịch bản khác nhau trong đầu của công chúng. Và thế nên nó mới thành ra là có một cái thời gian mà Hà Nội nó hay có những cái người đi giao báo ấy, kiểu kèm với cả thuốc tẩy đấy. Xong rồi đọc loa lên đấy. Cái đấy có phải là podcast không? Không đúng không? Đấy là podcast. Ông tổ của podcast đấy, cực kỳ là giàu tính truyền thông và hấp dẫn, và mọi người đều phải theo dõi. Giá như mà họ làm theo một cái kỳ, tức là họ đọc hết nội dung của bài báo thì có khi cũng thành. Nhưng mà đấy, cái đấy là newsletter chị ạ. Ok. Nên là mọi người điểm tin và điểm lại còn điểm không hơi ngược với newsletter là mình không cần phải đọc báo thì mình sẽ biết hết các tin tức, còn đây là họ sẽ cho mình vừa đủ để mình phải bằng đồng mình mua báo. Thì đúng rồi. Đấy là cái về ngành marketing giỏi, sell rất giỏi chứ. Đấy, em cái thời đó chưa có internet đúng không, thì mọi người còn thậm chí là có những cái vụ án mà nó rúng động Hà Nội quá, nhớ là mọi người còn photo. Đúng rồi. Và bọn mình đọc qua, em biết là vụ gì, cái vụ sông Tô Lịch ấy. Đó, tất rồi cả em thấy là mọi người thế. không mua được báo ấy, photocopy ra một cái bản gốc và bán ở lề đường, chỉ bán cái bài báo ấy. Nhưng thôi. Cuối cùng cái câu chuyện nó vẫn tam sao thất bản, và cái câu chuyện không vẫn có. tiếp tục được truyền đi từ quán nước, khu tập thể rồi vân vân. Ý mình nói rằng là nếu nói về sự hấp dẫn ấy thì mình không lo lắng gì về câu chuyện buồn nhất thời gian sẽ không hấp dẫn. Chỉ có là chính mình sẽ làm như thế nào với cái sự hấp dẫn đấy thôi. Mình sẽ thỏa hiệp hay là mình sẽ chinh phục nó, hay mình sẽ làm gì với nó. Đấy là vấn đề. Nói xong sốt ruột thế. Em nghĩ đấy là cảm giác cần có của chị. Chị cần sự sốt ruột đấy. Thường thì chị sẽ không phải trong chuyện phim này nhá. Em nghĩ chuyện phim có thể là chưa có hẳn một cái lời giải đáp, nhưng chị là người sẽ trì hoãn đến đâu? Đại khái là trong thời gian giả vờ là mình rất ổn và đi làm các dự án xã hội, và 24/7 thấy kìa Hà Nội dày đặc các dự án và sự kiện ấy. Lúc đấy là mình giả vờ rất giỏi nhá. Mọi người đều cảm thấy rằng là mình như một người cống hiến cho cộng đồng ấy, và giống như là mình vô cùng là say đắm với chuyện đó. Thì kể ra mình cũng thích thật. Thì trong cái thời gian mà mình làm như thế, nó cũng không vô ích đâu, vì mình có những người bạn rất là tốt.
một trong những người bạn rất là tốt là anh Đặng Hoàng Giang. Thì anh Giang, anh ấy theo dõi mình và anh ấy luôn luôn hiện ra sau khoảng độ 1-2 tháng im lặng bằng một cuộc điện thoại hoặc một vài cái tin nhắn chat. Dạo này em thế nào, em các thứ, và anh ấy sẽ đọc bệnh tâm lý của mình. Và cũng ở kia Hà Nội này đây, anh Giang quả quyết rằng là chắc chắn là em đang mắc một hội chứng. Ok, thì mình cũng thấy cái hội chứng mà anh Giang đưa ra, thứ nhất là cái tên của nó cũng có vẻ là chảnh chảnh á, mà nghe là được mắc một hội chứng thì cũng hay. Thì mình cũng về mình cũng tra cứu, rồi sau đó thì anh Giang bảo không, chắc chắn đấy địa bạn, và nó nếu em không trị liệu thì nó sẽ rất là không ổn đấy. Và mình rất căng thẳng về chuyện đó, thì mình cũng đi gặp chuyên gia, và mình tin rằng là cái việc trì hoãn là do mình bị mắc một hội chứng thật, và mình đổ lỗi cho chuyện đó luôn. Thì mình cũng gặp chuyên gia rồi, thì có vẻ như không ai trả lời được cái câu hỏi là cái sự trì hoãn nó sẽ đến đâu và đến bao giờ, trừ chính bản thân mình ấy. Chỉ có là cho đến have a sip số sau, nếu như mình ngồi nói chuyện với Thùy Minh thì chắc cái trì hoãn nó sẽ hết. Đúng rồi, chứ em cũng không nói chuyện với chị nữa đâu nếu chị không làm phim mới nữa. Đúng không? Chứ em cũng, tại vì cái lần gần nhất mà thực ra Thùy Minh với chị Điệp thì hay trò chuyện, nhưng mà cái lần gần nhất mà phỏng vấn thì là Hờ Ghế Đỏ. Ok, đấy chị thích lắm. Đấy chính là tại sao cái đó lại bỏ nhỉ? Cái đấy là trên một kênh truyền hình, và cái kênh truyền nhưng hình mà tại sao em không làm lại? Tại vì sau này chị rất hay bị ám ảnh bởi cái chương trình đấy của mình. Không phải là bởi vì mình phỏng vấn, chị không nhớ gì về cái chuyện đấy cả. Chị chỉ nghĩ rằng là một cái idea quá hay ấy, tự nhiên giữa một cái sân tập thể, một cái sân thượng rộng mênh mông, tự nhiên có một cái ghế đỏ trình hình ra đấy. Đấy là cái hình dung của mình khi mà mình nghĩ về tất cả mọi thứ mà làm. Chẳng hạn như nó đã biến việc làm truyền thông trở thành một thứ làm tác phẩm installation. Tại sao nó làm được như thế? Mình cũng phải làm như thế. Mình cảm thấy là nếu mình làm một cái gì đấy mình phải làm được như nó. Thì đấy là cái suy nghĩ của mình. Tại sao em lại bỏ nhỉ? Chị cũng không biết. Nhưng em sẽ nhắc chị là hôm đấy chị đến muộn vì chị đi lạc đường ở trong Sài Gòn. Hôm đấy sinh không? Hôm đấy sinh không nhớ. Em cũng không nhớ, cũng làm rất là nhiều thứ. Thôi bây giờ em nói đến giai đoạn chị giả vờ bận rộn nhá. Ở kia Hà Nội tạo được những cái dự án, nếu mà chị thích nhất và chị chọn một cái dự án mà trong 2 năm chị đã làm gần đây thì sẽ là cái gì? Không chọn nổi. Thật sự là không chọn nổi. Nhưng mà cái dự án gần nhất thì có vẻ như là một cái dự án mà đối với mình nó sẽ có một cái ý nghĩa rất là trực tiếp với điện ảnh. Đấy là Hà Nội mùa đông. Trước đấy thì 5 năm trước thì nó là Hà Nội mùa xuân. Nó là một cái chương trình lưu trú dành cho các nhà làm phim trẻ. Và lần này thì mình rất là tập trung vào các nhà làm phim nữ và những cái dự án phim mà làm về phụ nữ. Thì mình đặc biệt là thích làm những cái công việc liên quan đến trải thảm, dọn đường. Mình thích cái việc đấy cực kỳ luôn. Và nhìn các nhà làm phim họ tỏa sáng ngay từ cái bước đầu tiên. Đấy là một cái giai đoạn mà nếu ở thế hệ mình thì gần như không ai có được cái cơ hội để mà tỏa sáng cả. Và thông qua cái việc làm đó thì nó cũng có ý nghĩa luôn với mình. Đấy là kiểu như mình cảm thấy được lay một phần nào đó, hoặc là được truyền một cái năng lượng nào đấy. Nếu như trước đây mình rất là dễ dãi để từ chối hoặc là im lặng khi có những cái cuộc gọi hoặc những cái liên lạc làm cho mình không thoải mái, thì bây giờ mình không như vậy nữa. Mình xấc bấc sang bang, lo lắng và ngồi đọc từng cái kịch bản, từng cái dự án một. Và mình cố gắng nhìn nó ở góc độ của một người làm sản xuất, người làm đầu tư thì sẽ như thế nào. Và khi mà đặt mình vào vài chục dự án như một cái người làm phim ấy, thì mình đã hình dung ra một cái bức tranh của điện ảnh Việt Nam trong 5 năm tới. Và điều đấy là một cái điều cực kỳ là có ý nghĩa. Mình nghĩ là có lẽ nó là cái điều có ý nghĩa nhất nếu như Minh hỏi mình về điện ảnh vào lúc này. Nhưng cái điều ý nghĩa nữa đấy là trong cái thời gian 2 năm mà mình cực kỳ bận này thì mình đã
mỗi ngày làm cho cái nhân vật nam ở trong cái kịch bản số 2 ấy, nó trở nên có thật hơn. Mình không làm nó như một thứ biểu tượng và phiếm chỉ nữa. Có rất nhiều những cái quyết định mà cách đây 4 năm khi mình bắt tay vào viết kịch bản, 5 năm khi mình bắt tay vào viết kịch bản ấy, thì nó rất khác. Nhưng bây giờ thì nó đã rất là khác. Và mình cũng không vui lắm đâu khi mà mình không phải là cái người mỗi năm làm được một phim ấy. Mình thích mình là như vậy cơ. Nhưng mà quả thực là mỗi cái nó có một cái lợi khác nhau thật. Em nghĩ câu này cũng nhiều người hỏi chị, nhưng mà khi mà chị nói đến việc là cái chân dung của điện ảnh trong 5 năm tới, thì theo chị hình dung cho khán giả thường dân thì mọi người sẽ thấy cái gì, sẽ nhìn thấy cái gì? Nếu là điện ảnh Việt Nam nhá, thì nó sẽ là một cái cuộc cách mạng mà mình nghĩ là rất lớn. Bây giờ mình kể với Minh là nếu không có cách mạng công nghệ số ấy, cách mạng kỹ thuật số ấy, vào quãng những năm 2000 ấy, không có mình ngày hôm nay. Vì bạn hãy hình dung là điện ảnh là một thứ độc quyền, nó giàu đến mức như thế. Mình nào có phải là con của một gia đình đại gia, và mình lại còn không thích cái việc đi vào trong hệ thống để làm ở một hãng phim nhà nước, mà chắc chắn mình cũng không có cơ hội trong đấy cơ. Thì có nghĩa là sẽ không bao giờ mình ngồi để nói chuyện với Minh như là một người làm phim nói chuyện với một khán giả, hoặc nói chuyện với một người mà mình chia sẻ về tác phẩm. Có lẽ mình sẽ là một người viết về điện ảnh hơn. Nhưng mà vì có cái cuộc cách mạng đấy, cho nên mới có chuyện là mình có thể thoải mái và tự mình quay được những cái thước phim mà mình muốn. Và rồi mình có thể tự đầu tư để làm một cái bộ phim mà mình mong. Thì ngày hôm nay ấy, cái cuộc cách mạng sắp tới này, nó làm thay đổi thêm một bước nữa. Không còn là ở phương thức sản xuất ra nó nữa, mà còn là ở phương thức phát hành. Nó sẽ đem đến một cái cơ hội cho những cái người làm phim về mặt nền tảng. 5-7 năm trước bạn không hình dung được điều này. Không bao giờ bạn nghĩ rằng là cứ làm phim đi, yên tâm, kiểu gì nó cũng sẽ đến được với khán giả. Không bằng cách này sẽ bằng cách khác. Vấn đề là bạn muốn nó như thế nào thôi. Với cái sự tự tin đấy mà còn không làm được phim thì thôi cũng nên đi chết đi. Không, nói thật, đúng không? Chẳng còn cái lý do gì nữa cả. Lúc đấy thì bạn còn đổ lỗi được cho ai? Chỉ còn có thể tự đổ lỗi cho bản thân mình thôi. Tại vì mày không đủ dũng khí để mà mày làm thôi, chứ còn có cái gì nữa để mà không làm. Ai cũng nói rằng là làm phim rất là đắt đỏ, nhưng xin lỗi, phải quay ngược trở lại cái thời gian mà phim thực sự đắt đỏ để biết đắt đỏ là thế nào, thì mới hiểu rằng là khi mà làm phim ngày hôm nay, trời ơi, ngày xưa khi mà làm một cái chương trình phát thanh, có bao giờ nghĩ rằng là bọn mình sẽ làm thế này không? Đấy là cái đặc sản độc quyền của một cái đài phát thanh. Làm sao có chuyện mà bà Minh có thể bưng một ekip đến và bọn mình có thể ngồi nói chuyện hàng tiếng đồng hồ, và sau đó bà ấy sẽ cắt gọt, và sau đó thì có rất nhiều người có thể nghe ở hạ tầng này hạ tầng khác. Mình nghĩ là nó là một cái cuộc cách mạng, và nó sẽ làm thay đổi rất nhiều thứ. Có nghĩa là nó sẽ làm xuất hiện những gương mặt rất mới, những giọng điệu rất mới, những người dám làm phim, những người thậm chí là không hề biết rằng điện ảnh đã từng khó khăn đến mức thế nào. Thêm một việc nữa là về mặt kiểm duyệt. Có thể có rất là nhiều những cái trường hợp khiến cho mọi người sợ hãi, nhưng thực ra mà nói sâu thẳm bên trong ấy, cái sự sợ hãi đấy đã được gỡ bỏ tương đối nhiều với những người trẻ. Nói cách khác là thực ra họ còn chẳng biết là có chuyện đấy để mà sợ. Họ cứ bàn bạc với nhau rằng là phải sợ để cho cái câu chuyện làm phim nó thêm phần drama thôi, và kịch tính đó. Chứ còn thực sự là mình thấy mọi người đang làm phim một cách khá thoải mái. Và bức tranh về điện ảnh Việt Nam trong 5 năm tới sẽ là một bức tranh mà xuất hiện nhiều nhà làm phim mới hơn, họ trẻ hơn, họ kể những câu chuyện của tâm trạng bản thân họ nhiều hơn, những điều mà trước đây rất ít người muốn và dám. Người ta thường làm một cái gì đấy vì số đông bên ngoài, vì người ta bị lệ thuộc rất nhiều thứ, nhưng bây giờ họ sẽ rút vào bên trong và sẽ đông phụ nữ hơn. Wow, em rất là may mắn khi mà cái podcast này em được phỏng vấn với người thuộc nhiều ngành nghề. Em chưa phỏng vấn ai về điện ảnh, nhưng ví dụ trong văn học, trong truyền thông, trong ca nhạc,
em cũng nhìn thấy bằng giống như chị là một cái giúp em nối lại, thì cái sự dịch chuyển này em cảm thấy đúng là em thấy rất là rõ. Một bạn ca sĩ nói rằng là chị ạ, tự dưng bây giờ sẽ có những người mới toanh vào đứng chung show với bọn em. Còn hồi xưa bọn em phải thi một cuộc thi, rồi bọn em bắt đầu, mà các bạn ấy còn rất là trẻ đấy, các bạn ấy bắt đầu phải tự phát hành nhạc. Hồi xưa là phải qua hãng đĩa đó, thì truyền thông quay về cái câu chuyện ghế đỏ, hồi xưa là em phải phát trên đài, em phải bị cắt đi. Ví dụ em tóc xanh em khuyên em phải tháo ra, sau này em khôn hơn, còn bây giờ em không, em thoải mái hơn đấy. Và cái sự, nhưng mà cái sự dịch chuyển mà trong văn học mình cũng thấy là người ta nói rằng là nó hướng nội nhiều hơn, tức là nó đi sâu vào trong lòng tác giả, rồi nhân vật trở nên quan trọng hơn cốt truyện. Có những cái trong văn học là như vậy. Nhưng mà câu này hơi thừa nhưng em vẫn muốn hỏi là nó có đảm bảo là có nhiều tác phẩm tốt hơn không? Hay nó chỉ là một cái sự dịch chuyển, một sự khác biệt. Mình hay ngồi và nói rằng là ôi thế hệ hồi xưa làm phim khổ lắm, nhưng mà những cái tác phẩm nó như thế này. Đấy, thì cái đấy là cái nó giống như là bây giờ em ngồi nói chuyện với các bạn YouTuber, các bạn post lên một cái gì đấy và các bạn rất là khác mình và các bạn tự do hơn mình. Thế nhưng mà mình vẫn hơi nhíu mày, mình sẽ nghĩ là khi mà mọi thứ nó dễ quá chưa chắc đã đảm bảo mọi thứ tốt hơn. Điện ảnh rất là khác YouTube. YouTube là một cái gì đấy rất mới, còn điện ảnh thì nó không quá mới. Ở Việt Nam nó đã có một cái lịch sử tất nhiên ngắn hơn so với điện ảnh thế giới, nhưng nó đã có một cái lịch sử đủ dài. Và nếu như chúng ta nhìn vào cái lịch sử đủ dài đó của điện ảnh Việt Nam ấy, chúng ta chưa bao giờ thấy nó thực sự rất tốt để phải lo lắng rằng là liệu có những tác phẩm tốt hơn không. Kiểu gì làm nó cũng sẽ tốt. Vì sao? Bởi vì thực sự là cái nền của mình nó đã đủ đến mức, hoặc đủ tốt đến mức mà mình phải lo lắng mình vượt qua nó đâu. Không hề. Bây giờ bất kỳ một cái sáng tạo nào trong điện ảnh, một cái đầu tư nào trong điện ảnh đều có thể được coi là đáng kể. Rất chân thành mà nói là như vậy. Điện ảnh của mình không có tượng đài. Xin lỗi, mình nói không là mình sẽ thành rất tiêu cực, nhưng mình chưa có cái tượng đài đấy. Nếu có, mình có một vài phim tốt. Nhưng một vài là gì? Một vài có nghĩa là khoảng độ 5 đầu ngón tay, 10 đầu ngón tay. Và cái số lượng đấy thì một người làm về nội dung như mình thử nghĩ xem, nó sẽ là gì? Nó là hạt cát hay là giọt nước? Và bất kỳ một cái gì mà bạn làm vào thời điểm này, nếu bạn thực sự dốc sức và đầu tư, và bạn chỉ cần có một cái kỹ năng tương đối, thực sự là như vậy, bạn đều có một cái khả năng để có thể vượt qua được rất là nhiều những cái tầng mức. Nó giống như là trong cái gọi là lập kỷ lục Guinness, có một số thứ ấy thì nó vô cùng khó, bởi vì nó là những cái kỷ lục mà đã có những người, hoặc về mặt bản chất nó khó thật. Bây giờ bạn muốn phá nó là rất khó, nhưng có những thứ thì nó vẫn còn rất là sơ khai. Điện ảnh Việt Nam có một cái lịch sử và một bề dày, nhưng nó đã là di sản rồi. Nó không phải là một cái mảnh đất quá nhiều những tác phẩm xuất sắc, tinh hoa đến mức bạn phải lo lắng. Nên nếu nhìn vào điện ảnh Việt Nam như là một cái câu hỏi lớn rằng liệu khi dễ như thế, chị có chắc rằng sẽ có nhiều phim hay hay không? Câu hỏi này bọn mình đã hỏi nhau cả 1000 lần. Mình với anh Di rất hay nói chuyện với nhau và nghĩ là bây giờ tự nhiên mà có ai cho bọn mình khoảng độ 3 triệu đô một năm, và bọn mình sẽ tìm mọi cách để thúc đẩy những nhà làm phim trẻ, cấp vốn cho họ, và điện ảnh Việt Nam ồ ạt xuất hiện, thì chắc là tốt lắm anh nhỉ, hoặc là em nhỉ. Cái cuối cùng bọn mình lo lắng là chắc gì có tiền đã làm được phim hay. Nhưng cũng phải quay trở lại là nếu như phim hay thì là so với cái gì? Một khi mà bạn đã nhìn trong cái mặt bằng của điện ảnh Việt Nam ấy, mà bạn chỉ nhìn trong điện ảnh Việt Nam thôi, thì nói thật, chúng ta đã làm được đủ nhiều đâu, và đã làm được đủ hay đâu mà phải lo lắng rằng là liệu có làm được hay không. Vấn đề bây giờ là phải làm đã. Còn nếu so sánh với điện ảnh trong khu vực thì đấy là một cái câu hỏi rất quan trọng. Tại vì điện ảnh trong khu vực nó đi nhanh quá. Có lần mình cũng đã nói rồi đấy, là cái truyền thuyết về thánh gióng ấy, của mình ấy, thì có vẻ như nó chỉ có ở mình. Nhưng trong điện ảnh ấy, thì cái ông thánh gióng đấy là thuộc về quốc gia khác. Mình không có cú vươn vai nào cả trong điện ảnh. Các nước khác vươn vai xong rồi. Và trong cái lúc mà có một cái vạch đây, cùng nhau xuất phát ở một thời điểm đây, mình luôn luôn đi trước họ.
nhưng mình luôn luôn hụt sức, bởi vì mình đơn độc quá. Nên nói chung nếu chỉ nhìn về phía Việt Nam thì không có gì lo lắng về chuyện hay hay dở. Nhưng nếu nhìn ra khu vực và thực sự có một cái bức tranh toàn cảnh hơn về điện ảnh nói chung ấy, thì mình nghĩ là sẽ rất nhiều người có cái nỗi lo như mình. Đấy là liệu mình có đủ giỏi, liệu mình có đủ xứng đáng, liệu mình có đủ vân vân hay không. Bài học mình học được sau Hà Nội mùa đông đấy là chị ơi, chị đừng hỏi bản thân quá nhiều. Bởi vì hỏi quá nhiều như thế, nhiều khi nó sẽ làm cho mình quá tin vào cái câu hỏi đấy luôn. Thôi mình nên làm phim đi đã. Và bằng cái sự trả lời, kể cả là về số lượng hay về chất lượng, mình đã dốc sức hết sức rồi á, thì lúc đấy mình sẽ có một cái câu trả lời trung thực hơn với khu vực và với điện ảnh nói chung. Đấy là vẫn là góc nhìn của người làm phim và nhìn những người đang làm phim. Khán giả xem phim thì sao? Thì sao? Khán giả xem phim thì mình hình dung là sẽ có một cái cơ hội rất là tốt cho điện ảnh Việt Nam ở chỗ là khoảng độ vài năm nay thì mọi người đã yêu phim Việt, mặc dù là không có tác phẩm gọi là đủ đa dạng đến từ các cái dòng phim khác nhau, thường nó vẫn là các cái bộ phim thương mại đi theo một hướng. Thế nhưng mà mọi người đã ra rạp, đã rất thích thú với việc đó. Khán giả thì có lẽ họ đã quen với việc sau 2 năm Covid ở nhà và tiếp thụ các cái tác phẩm trên các cái nền tảng khác ngoài cái nền tảng truyền thống là cửa sổ rạp rồi. Và chất lượng từ các quốc gia khác khi làm phim ấy, nó đã khiến cho khán giả bị mờ nhòe ranh giới giữa phim trước đây gọi là phim chiếu rạp với cả phim series, tức là phim nhiều tập, dài tập. Cái sự xóa mờ ranh giới này nó có thể gây ra một cái bối rối đối với người làm, nhưng nó chẳng bối rối gì với khán giả. Bây giờ đối với khán giả, họ xem phim họ chỉ xem phim thôi. Họ không có cái rạch ròi như trước nữa. Và mình không biết chắc là người làm phim thì sẽ phản ứng với việc này như thế nào về mặt hành động. Nhưng về khán giả mà nói thì mình nghĩ họ sẽ khắt khe hơn. Họ sẽ khắt khe hơn và họ sẽ đòi hỏi nhiều hơn. Họ sẽ có nhiều những cái thứ so sánh rất có căn cứ hơn. Ngày xưa là những so sánh không căn cứ lắm, nhưng bây giờ thì là những so sánh cực kỳ căn cứ. Tại vì mọi ví dụ đều tồn tại ở trên một set-top box nào đó. Nó không còn là những thứ nói vu vơ như trước đây nữa. Số lượng người làm phim mà lẩn khuất trong lòng khán giả sẽ tăng lên rất nhiều. Vì quá nhiều người vì thích phim đang là khán giả đã lựa chọn đi học điện ảnh, sau đó thì làm một công việc gì đấy liên quan đến điện ảnh, viết lách, phê bình hoặc vân vân. Khán giả đa dạng hơn rất nhiều, nhìn điện ảnh khắt khe hơn, không dễ tính nữa. Và vì vậy nên sẽ đòi hỏi những cái phim của Việt Nam khi mà đi ra với khán giả ấy, nó phải có một cái sự thay đổi thực sự. Mình nghĩ không phải chỉ về chất lượng đâu, mà nó còn là cái đóng gói của bộ phim đấy sẽ như thế nào. Em thấy khán giả có mấy cái đặc quyền. Hôm qua bọn em xem một cái chương trình truyền hình phát trên TV, nhưng mà sau đấy được phát sóng lại trên YouTube. Thì bọn em đã thấy có một cái đặc quyền, đấy là cái nút tua. Tức là nó làm cho mình nhớ lại hồi xưa mình xem TV mình không được tua. Cái đoạn này thấy nói dài quá nhưng mà không tua được. Sau này ví dụ thời gian này mình xem phim Netflix chẳng hạn, mình không thích thì mình lại tua. Nhưng mà hồi xưa xem phim ở rạp thì không tua được, vẫn phải đi qua hết, chỉ có là bỏ về giữa chừng thôi. Thì em thấy cái gọi là cái quyền lực là có. Tuy nhiên cũng chính vì Netflix, cái này em cũng chỉ liên đới được với âm nhạc nhé. Một bạn nghệ sĩ cũng nói với em là dạo này có Spotify với lại Apple Music, nên là âm nhạc không có dòng nhạc nữa. Tức là cái playlist nó có thể trộn, người ta có thể nhảy đang từ rock chuyển sang hip hop, xong rồi bài pop ballad, nên là không có cái kiểu như tôi chỉ nghe nhạc rock, tôi là rock fan, mà nó sẽ trộn vào nhau. Đâm ra các bài hát ấy, sau này các bạn ấy sẽ sáng tác kiểu như là có một tí rock, có khi điệp khúc rock, xong rồi có khi một đoạn rap chen vào, xong lại một giọng ballad vang lên. Chị Minh sẽ thấy thế nào? Tại vì chị không dành về âm nhạc nên chị muốn hỏi. Em thấy nó là một cái kiểu xu hướng, tại vì con người ta sẽ dần dần thích ứng với cái trào lưu, và nó thay đổi cấu trúc hoàn toàn cách người ta làm nhạc.
Nhưng nếu không bao dung ấy, nếu nhìn một cách không bao dung thì mình nghĩ là cái xu hướng đấy tốt xấu nó thể hiện cái gì? Hãy thử là một Minh ích kỷ hơn và chuyên môn hơn, quay trở lại với thời gian mà em viết về âm nhạc thì em sẽ nghĩ gì về chuyện đấy? Em lại nghĩ là đấy là việc tốt. Ok. Đấy, em nhìn là việc tốt khi mà, tại vì nó chỉ là chuyện là mình thấy hay. Em thấy cũng trước đấy mới là chuyện ích kỷ, chuyện là rạch ròi rằng là rock là rock, hip hop là hip hop, không chơi với nhau. Nhưng mà bản chất cái thị trường của mình nó không đủ rộng. Em ví dụ như là nếu mà rock fan của mình nó đủ rộng để nuôi sống tất cả những rock band thì nó là chuyện khác. Thế nhưng mà mình ở cái thị trường cứ phân hóa mà thường là mình cũng vừa cái này mình nhảy sang cái kia, chứ không bao giờ mình ngồi mình tuyên bố rằng là tôi chỉ nghe cái kiểu nhạc này. Đâm ra em thấy nếu mà mạnh mẽ trộn được mà nó hài hòa thì ổn, tức là em không có vấn đề. Nhưng mà em tò mò cái xu hướng này trong phim. Khi mà người ta xem một ít series xong rồi những thời kỳ, những năm thế kỷ 19, nước Anh, Hoàng gia Anh, xong người ta xem những phim của tương lai, của viễn tưởng, liệu sẽ đến lúc kiểu phim ảnh cũng theo chị cái xu hướng mà bắt đầu trộn mọi thứ vào nhau, thậm chí không có thể loại hình thức nữa. Chuyện đấy có thể xảy ra ở các nước khác một cách rất là nhanh nhẹn, nhưng mà Việt Nam thì không. Mình không phải là một cái người mà được đào tạo chuyên sâu và có những cái quan sát rất là kỹ càng về thị trường điện ảnh bằng con số. Nhưng mà mình nhận ra rằng là khán giả Việt Nam ấy, họ tiêu thụ điện ảnh một cách khá là đa dạng, nhưng chỉ là một cách khá thôi. Chứ còn thực ra nó vẫn theo một cái xu hướng ấy. Họ vẫn thích drama, vẫn thích phim tâm lý, kể chuyện và câu chuyện có đầu có cuối, có diễn giải. Và cái sự mà pha trộn các hình thái phim khác nhau ở trong cùng một tác phẩm điện ảnh thì thực ra sẽ là một cái thách thức rất là lớn. Và thứ nhất là những người làm phim và những người đầu tư họ sẽ không dám mạo hiểm. Thứ hai là khán giả bản thân họ không đón nhận cái chuyện đó lắm. Thế nên là chuyện này nó sẽ xảy ra với điện ảnh thế giới thôi. Bởi vì là thế giới nó sẽ có một cái kiểu sau khi tôi khai phá hết những thứ này rồi thì tôi bắt buộc tôi phải đi làm cái gì đấy mới thôi. Nói chung là trong bất kỳ một cái hình thái nào thì cái chuyện mới nó vẫn quá quan trọng ấy. Thế nhưng mà Việt Nam mình thì có vẻ những cái tính mới mọi người không thực sự quan tâm lắm, hoặc là mọi người không đủ liều cho đến khi mà có một ai đó đã làm cái việc này rồi và có được thành công thì mọi người sẽ mở lòng hơn một chút. Mọi người bảo ok, vậy thì tôi có thể. Đấy. Thì mình nghĩ là trong điện ảnh, nếu là điện ảnh Việt Nam thì chắc là sẽ không đâu. Còn dạo gần đây thì cũng xem những cái phim series của Việt Nam, cũng thấy mọi người cố gắng có thêm chi tiết này, chi tiết nọ. Nhưng mà cái sự phối trộn ấy, nếu chúng ta gọi nó là phối trộn thì có lẽ được. Chứ còn nếu như mà mình gọi nó là một thứ copy và cắt ghép ấy, thì có lẽ nó sẽ biểu lộ một cái tinh thần rất là không đúng và không tích cực của những người làm sáng tạo ấy, và của những người làm phim. Thì mình nghĩ là trong âm nhạc, chắc là các bạn theo dõi âm nhạc, các bạn ấy cũng có cái suy nghĩ đấy. Ví dụ như với cái tác phẩm này thì các bạn nghĩ rằng là như này là cập nhật các cái xu hướng rất là hay, rất nhuần nhuyễn, đem đến một cái âm hưởng hiện đại. Nhưng lại có một cái khác thì họ bảo cái này là một thứ cắt ghép rất là quá đà ấy. Cố gắng nhồi tí dân ca, cố gắng nhồi tí verse rap vào để làm gì? Kiểu như vậy. Thì cái sự bao dung thì nó sẽ luôn luôn cần, nhưng mà khán giả ngày nay thì mình cứ đòi hỏi họ bao dung cũng mình thấy cũng hơi quá. Tại vì bao dung nó còn được dùng cho nhiều việc khác ấy. Bao dung nó cũng có một cái khối lượng nhất định thôi, còn phải dùng cho nhiều việc lắm. Mình không thể cứ bắt họ là phải bao dung với hết cái này cái nọ được ấy. Trước khi đến buổi hôm nay thì chị Điệp bảo là chúng ta sẽ nói về chuyện gì. Và em nhớ em bảo là chúng ta sẽ không nói về điện ảnh đâu chị, vì chúng ta sẽ nói nhiều về chuyện thơ văn. Nhưng mà nhân tiện mình đang nói về chuyện kịch mới ấy, thì chị phải làm mới lại. Và nó cũng có một cái sự pha trộn đúng không? Khi chị làm In Casa We Trust chẳng hạn thì rõ ràng là nó là một cái thông điệp về bình đẳng giới, nhưng mà nó lại được truyền tải trong một trong đúng không chị, sáng tạo lại ca dao mới, rõ ràng là mới lại này. Hay cả cái dự án ở cái nơi này đang có cái chữ sẽ chứ, có sẽ đây chẳng hạn, thì
thì cũng là ví dụ như là thơ mà được theo một cái ngôn ngữ mới, rất là nhiều các ngôn ngữ khác nhau, thì cái sức truyền tải. Khi chị làm những cái dự án như vậy, làm thế nào để mình biết là làm mới đấy, làm cho nó vẫn có cái sự kiều diễm đấy, chứ nó không bị là... Ngày xưa bọn mình học văn hồi cấp 3 thì chị đoán là chắc mọi người đều nhớ là bọn mình có học thơ mới. Đúng. Mình học chuyên văn nhỉ? Có chuyên văn. Đấy, thế thì chắc chắn là mình phải biết. Thì chị không dám chắc lắm là trong chương trình sách giáo khoa thì mọi người có học chuyên đề về thơ mới hay không, nhưng mà chuyên văn thì chắc chắn có, đúng không? Còn chuyên văn thì chắc chắn là có rồi. Thế thì cái chữ mới nó có trong cái cụm thơ mới, đúng không? Thì có nghĩa là nó rất là coi trọng cái việc mới. Cái thơ mới là từ những năm 30 40, đúng không? Sẽ kéo dài thêm một chút nữa. Thế đến cái giai đoạn bọn mình học nó vẫn được gọi là thơ mới. Tại sao nó lại như thế? Thì lúc đấy mình không hề hỏi. Mình chỉ biết rằng là thầy giáo dạy mình và Hoài Thanh, Hoài Trân đã gọi nó là thơ mới, là mình gọi nó là thơ mới. Đến ngày hôm nay mình vẫn gọi nó là thơ mới. Mình sẽ có thêm thơ hiện đại, thơ cách tân, rồi những cái gì đó nữa. Và mình sẽ phải đặt câu hỏi, bọn mình đã từng có thơ cũ chưa? Đến một cái lúc thì mình sẽ đặt cái câu hỏi đấy. Và thế nào là mới, thế nào là cũ? Thì mình nhận ra là như thế này. Có một số thứ vì nó quá quen với mình nên mình cho nó, hoặc mình tạm gọi nó trong não mình là cái này quá quen, cái này không thể hấp dẫn công chúng được, cái này không còn tính mới nữa rồi. Vậy bây giờ mình phải đi khai thác chiều sâu. Khi mà mình muốn thuyết phục mọi người rằng ấy là nghệ thuật ấy nó có thể làm cho mọi người đẹp hơn và nó chả tước đi của mọi người cái gì cả, thì mình thấy nếu mà điện ảnh thì nó liên quan đến quá nhiều thứ, bản quyền rồi này kia các thứ, mình không kham nổi. Mình sẽ chọn một thứ mà dễ hơn. Đó là thơ. Ê hề ra đấy, Việt Nam đầy thơ, ai cũng dịch thơ, thơ hay cũng nhiều nữa. Và mình thuyết phục mọi người đọc thơ. Thì lúc đấy mình chỉ nghĩ rằng là nó rất cũ và nó rất thân, thì chắc là có thể thuyết phục được. Và mọi người đánh cược với mình rằng làm gì có chuyện đấy, bây giờ chả ai đọc thơ nữa cả. Thì cái lúc mà mọi người nói với mình là sẽ chẳng ai đọc thơ nữa, thì mình nhận ra rằng đấy là cái mới, chứ không phải là cũ nữa rồi. Tại vì sao? Tại vì bạn không hề đọc. Thì bây giờ khi mình đưa đến một thứ mà bạn không hề đọc, có nghĩa là có một cái quãng thời gian rất là dài bạn đã không đụng chạm gì vào nó, thì nó phải mới chứ. Thế và cuối cùng cái thơ mà ngày xưa được gọi là thơ mới, nếu tính tuổi đời và tính theo lịch sử và tính theo thời gian thì nó phải cũ đi, thì cuối cùng nó vẫn không hề cũ, là tại vì có mấy ai đọc đâu. Cái chuyện đấy là chuyện rất là kinh khủng. Mình thích thơ Lưu Quang Vũ và mình nghĩ rằng là cái này ai cũng biết, cuối cùng là cũng không nhiều người biết. Đến khi mình làm Xe Sẽ Chứ, mình mới phát hiện ra rằng là có những người lần đầu tiên biết rằng Lưu Quang Vũ sáng tác thơ. Nhưng chuyện đó không có vấn đề gì với mình cả. Cũng giống như mình thôi, lúc đấy mình mới bắt đầu ngồi và xem lại cái di sản về sân khấu của anh Vũ, và mình mới cảm thấy choáng, bởi vì mình không hình dung được là một cái ông mà ở những cái năm như thế, đúng là những năm ơ kìa, mà ông ấy có thể viết và tiên tri về xã hội, hoặc là có những cái nhìn nó rất là hiện đại như vậy. Thì mình thấy là thế này, mới không có nghĩa là một cái thứ hoàn toàn chưa từng bao giờ tồn tại. Mới nó có thể là một cái thứ mà lôi những cái thứ thuộc về di sản ra, nói với người khác và thuyết phục người khác tiếp cận nó theo một cái hướng mà trước nay mọi người ít khi được tiếp cận. Thì mình làm, và mình làm rất là chân phương. Và mình cũng hơi áp dụng cái phương án mà Minh nói đến lúc nãy, tức là multi-art. Mình kết hợp rất nhiều thứ, âm nhạc chút, phim ảnh chút, vân vân. Mình biến cái Xe Sẽ Chứ đó trở thành một cái tuần văn chương, lấy cái trọng tâm là thơ, và là thơ của Lưu Quang Vũ thôi. Thì lúc đầu mình cũng có một số những cái mơ mộng theo kiểu là mình rất là muốn tên của Xuân Quỳnh và Lưu Quang Vũ nó sẽ trở thành một cái gì đấy khắc sâu trong tâm trí của mọi người ngày hôm nay, chứ không phải ngày hôm qua. Và những người ở các tỉnh thành khác, không phải chỉ Hà Nội. Biết đâu đến một lúc thì anh chị sẽ được đặt tên một cái phố, như thế thì hay lắm. Anh bảo chuyện đấy làm gì có, dở hơi. Mấy ngày hôm nay thì bắt đầu có phố Lưu Quang Vũ và Xuân Quỳnh thật. Thì tức là cuối cùng là sẽ có một cái gì đấy thật. Và vấn đề là phải có một ai đấy làm, thì mình làm thôi. Luôn có một cái cuộc giao chiến giữa hai phe khi mà nhắc đến ngôn ngữ. Là bây giờ ngôn ngữ phải phát triển, phải động đậy, phải khác đi.
Còn chị thì em biết, chị em có trích một câu nhé, là chị ví dụ cái xe sẽ của chị là xúi giục mọi người sử dụng tiếng Việt trọn vẹn trong vòng 1 tuần, ví dụ như vậy đúng không? Thì em có đoán được chị là theo phe nào không? Không. Hay là chị... Tại vì sao? Tại vì đây dạo gần đây cái Chi Pu, tên thì đã có cả Chi cả Pu rồi thì chớ, tức là bản thân đã không thực sự rất là Việt rồi, hoặc không thực sự rất là thế này rồi. Chi Pu nó nói một cái câu gì đó đại khái là có cả Anh cả Việt, và nó trở thành một cái... phải enjoy cái moment này. Đại loại là một cái câu gì đấy mình không nhớ về mặt ngữ nghĩa, nhưng nó có cả tiếng Anh cả tiếng Việt, và mọi người cáu điên lên. Xong rồi mọi người dùng nó như một cái trend. Thì mình thấy là dạo gần đây mình rất hay làm như thế. Một cách hoặc tự nhiên hoặc cố tình thì mình cũng không đoan chắc, nhưng mà mình thấy rằng là cái việc sử dụng ngôn ngữ nó nên là một cái sự sử dụng rất tự nhiên từ chủ thể ngôn ngữ, và không nên quy lỗi cho bản thân á. Ngôn ngữ nó phải là một cái sự tự tin của người ta. Nếu như bạn thích khai phá, bạn thích rụt rè, bạn thích thận trọng khi sử dụng ngôn ngữ thì chuyện đó quá tuyệt. Nhưng không phải bởi vì như vậy mà bạn sẽ không cho phép những người thích make everything easy, đúng không? Mình không nên như vậy. Ngày xưa khi mình còn trẻ và mình còn chẩu, mình còn húng thì mình sẽ mày không được phép làm thế. Như thế là không ổn. Giống như kiểu mình cãi nhau với một đứa bạn khi in áo đồng phục ấy, nó nói với mình là trời ơi, mày chỉ có thể in một cái câu gì đấy bằng tiếng Anh trên áo đấy, mày in tiếng Việt là sao? Mình có thể cãi nhau với nó về tình yêu tiếng Việt, nhưng bây giờ mình sẽ không như vậy. Cách của Chi Pu rất hay mà, vì đấy là cách của Chi Pu. Mình không phải như thế thì cũng không có nghĩa là vì như vậy mà cái Pu nó bớt hay đi, và ngược lại. Nên thuyết phục mọi người đọc thơ hoặc nghĩ về thơ trong vòng 1 tuần, hoặc sử dụng tiếng Việt trọn vẹn trong vòng 1 tuần, thì không có nghĩa là sẽ loại bỏ hoặc là sẽ anti những người có cái xu hướng sử dụng ngôn ngữ theo kiểu khác. Thậm chí đôi khi mình còn ao ước được như chúng nó ấy. Cái câu cửa miệng của mình thời gian gần đây đấy là ước gì mà mình đã giỏi 2 ngoại ngữ trở lên như là các bạn trẻ ngày hôm nay, để mà mình có thể có một cái sự nhảy từ ngôn ngữ này sang ngôn ngữ khác một cách vô cùng tự nhiên và tự do. Mình không được như thế, mình còn đang ghen tị, mình còn đang phải đi học đây này. Nữa là cho nên sẽ không đoán được. Em thích cái ý về sự tự tin, cái này em chưa nghĩ đến. Nhưng mà nó làm em xoẹt qua một cái gần đây một cái bài rất là viral ở trên Vietcetera, là có một xu hướng là đi xăm tiếng Việt. Hồi xưa mọi người sẽ đấy thì mọi người sẽ kiểu hồi xưa là happy forever ấy, đấy, xong rồi còn bây giờ là sẽ là kiểu tôi yêu tiếng Việt đấy. Đúng. Và nó quay vòng lại cái thời hận đời ở trong tù, đúng không? Thì em cũng theo em thấy cái này từ lúc chị Điệp nói thì em nghĩ ra là hồi xưa em rất là hay, em cũng kiểu đứng là thời chẩu ấy, là mình rất là kiên định với một cái điều này. Thế nhưng mà khi mình càng lớn hơn một chút thì mình lại nghĩ rằng là, tức là đấy, khi mà chị hỏi em là thế ý kiến của em nếu em rất là ích kỷ thì em thấy thế nào? Em bây giờ em ở trong trạng thái là khó mà có thể, tức là em không chọn được phe nữa. Em chỉ thấy là ok, mọi thứ nó diễn ra trước mắt mình và mình nhìn thấy tất cả các cái màu sắc diễn ra, nhưng mà không có nghĩa là mình sẽ yêu thích cái này hơn cái kia. Nhưng thật ra thì mình thấy như thế hay hơn, hay là xin lỗi lại hỏi về hơn với kém, nhưng mà đấy là một cái câu hỏi mà đúng là chị rất hay tự hỏi bản thân ấy, là như thế thì tốt hơn, như thế có tốt hơn không, hay như thế nó sẽ làm cho mình tự nhiên trở thành một cái gì đấy khá là dễ à? 3 phải 3 phải. Không, nhưng em nghĩ là nếu nó lại là theo cái dòng thời gian nữa, nó giống như là nếu em không biết nhưng em sẽ tự cho em một cái quyền là tôi đã học chuyên văn, tôi biết ngôn ngữ rất là chắc, nên nếu bây giờ tôi nói tiếng Anh thì các bạn hãy nghe đi. Hay là nếu tôi trộn thì đấy là sự lựa chọn của tôi. Còn em chỉ lo lắng những lúc mà các bạn trẻ hơn ấy, hay là bây giờ mình có con, mình hay nhìn là nhiều khi mọi người không biết, không có cái, ví dụ như khi chị nói về điện ảnh là nó có cái nền này nó quyết định rất là nhiều thứ, nhưng mà nếu người ta còn thậm chí không biết cái nền của họ thì sao, và họ đã chảy theo cái dòng này rồi đấy, thì
thành ra là em không có lo em bị ba phải, bởi vì em đã từng rất kiên định, tức em đã có một cái nền ở đấy rồi, bây giờ nó là một sự tiếp nối phát triển. Nhưng em sẽ lo đến sự ba phải, hay em sẽ lo về sự bối rối về ngôn ngữ nếu mà không những người đấy. Okay. Còn nếu mà đã trải qua và thì nó lại giống một sự lựa chọn hơn. Cũng hay lắm đấy. Ví dụ như là mình tham gia một cái dự án tên là Vì một Hà Nội đáng sống. Thì trong cái dự án đấy nó có một cái hoạt động rất là thú vị. Đấy là mọi người làm mới cái bờ vở sông Hồng. Thì ông xã nhà mình làm kiến trúc quy hoạch. Thì khi mình nói về cái dự án đấy thì ông sẽ hỏi là cái từ bờ vở nó là ở đâu ra? Tức là trong cái văn bản pháp quy từ xưa đến giờ cái từ đấy nó không được sử dụng nhiều. Hay nói cách khác là không xuất hiện. Và ông ấy nghiên cứu về văn bản thì ông không thấy có. Thế đến khi mình phải làm một cái tiểu luận về mình đâm đầu vào học một cái ngành hoàn toàn khác với điện ảnh, thì mình muốn làm về cái dự án đó thì mình phải đi tìm cái nghĩa của từ đấy. Thì cả chồng lẫn cả bố chồng, nghĩa là người làm hoàn toàn về quy hoạch, thì đều nói với mình là cái từ này nó không có trong cái văn bản hành chính từ cái giai đoạn trước, nó mới chỉ xuất hiện vài năm trở lại đây thôi. Và mình search trên Google thì các cái bài báo mà viết về cái từ này nó cũng không có một cái định nghĩa, nó được xuất hiện như thể là ai cũng hiểu nghĩa của từ đấy. Thế lúc mình làm cái bài tập, cái tiểu luận thì mình phải đi tìm nghĩa của cái từ này. Thì mình mới gọi cho anh Trương Quý, mình hỏi anh tra cho em cái từ bờ vở nó có nghĩa thật không? Thì câu đầu tiên của anh Quý là ồ, có từ đấy hả? Sau đó thì tất nhiên anh Quý là một cái người mà làm về ngôn ngữ này, anh rất cẩn thận, anh đi tra cứu. Anh tìm ra trong những cái quyển từ điển rất cũ, nó có cái từ vở mang một cái nghĩa là liên quan đến sông. Thì nó là mé sông, nó là khu vực nước sâu của sông. Lúc đầu thì mình nghĩ rằng cái bờ vở chắc là ai đó nói chệch của cái từ bờ lở. Mình nghĩ thế. Thế sau đó thì hóa ra không phải, nó là có một từ cổ thật. Và cái từ đấy nó đã tồn tại trong dân gian. Chắc là cái lúc mà sử dụng người ta lo rằng nếu chỉ nói là vở không thì sẽ không ai hiểu, hoặc sẽ nhầm lẫn sang cuốn tập. Thì người ta đã cho thêm cái từ bờ vào để cho nó có rõ nghĩa ra. Thì mình nhận ra là ngôn ngữ nó có một cái sự tồn tại của nó thật. Nó có một cái quá trình phát triển. Và nếu như mình cứ tiếp cận nó với một cái thái độ dựa trên cái định kiến của mình, tức là làm gì có cái từ đấy, không thể có từ đấy, tôi chưa bao giờ từng nghe, tôi đã từng học, tôi đã tra cứu, hoặc vân vân và vân vân, thì mình sẽ mất đi một cơ hội thôi. Thì tương tự như là trong cái trường hợp này, một cái từ mới theo mình thì nó chẳng mới gì, đúng không? Vì nó đã xuất hiện, nhưng nó đã được làm mới, và ngày hôm nay nó lại xuất hiện trong một cái dự án về cộng đồng, về xã hội, về môi trường. Và từ cái dự án đấy nó truyền cái từ bờ vở sông Hồng, nó trở thành cái cụm từ, một cái định nghĩa mới, mà không phải chỉ có dân ở cái khu ngoài đê biết nữa, mà còn là tất tần tật mọi người, cả những người hoạt động phi chính phủ, cả những người làm văn hóa nghệ thuật, vân vân. Thì mình thích cái cách đi đó. Cái cách đi nó rất là tự nhiên, như nhiên của ngôn ngữ. Và mình cũng hơi giống Minh, là đôi khi mình cũng cảm thấy lo lắng và sợ hãi khi nói chuyện với bọn trẻ con nhà mình. Và mình nhận ra là tụi nó không có cái sự chắc chắn như là mình kỳ vọng. Nhưng cái điểm hay của bọn chúng nó là chúng nó không có cái kiểu khăng khăng của mình ngày xưa. Thật ra mình không biết là bọn trẻ con nên khăng khăng hay không, nhưng rõ ràng là bây giờ bọn trẻ con nó rất nó có một cái thái độ tiếp cận nói sao? Thế ạ? Ồ, có cái này hả? Ồ, cái này hay nhỉ? Còn mình là không thể, không có ở đâu ra. Mình bị cái cảm giác như vậy. Thì mình thấy là nếu mà học được cái gì từ bọn trẻ con thì chính là học được ở cái thái độ trong việc tiếp cận một cái mới. Nó không khăng khăng, nó luôn luôn cho rằng là chuyện đó hoàn toàn có thể. Nên kể ra nếu gọi đấy là ba phải dễ dãi thì cũng là một loại ba phải và dễ dãi tích cực, đúng không? Đúng. Em cũng hay nói chuyện với các bạn trong team em thì cũng hay share cái điều này là hồi xưa ví dụ như là mình trong một cái cuộc họp, sếp mình nói là về bản chất là mình đã nghĩ là sếp là phải đúng rồi. Tức là mình ngồi, kể cả mình có thể có vài cái, trừ đấy là một người sếp mình rất ghét đi, nhưng mà nếu là đấy là một người sếp mình quý thì mình sẽ nghĩ là chắc chắn là người này nói đúng. Ví dụ hồi xưa em làm với TV là chị Quỳnh là nói đúng. Với em là như thế. Nhưng bây giờ thì các bạn trẻ là em là sếp không có nghĩa là em đúng. Và em hay trêu là luôn luôn là nếu mà tranh cãi mà không có hồi kết và các bạn không bị thuyết phục ấy, thì các bạn sẽ bảo bây giờ đi vote xem là ai thấy cái điều này đúng hơn. Thì đấy, thì em
Em cũng có cái như chị ấy là em cũng tại sao lại thế, tại sao lại có cái việc này. Tuy nhiên đấy, có thể bây giờ cái phần ba phải của em là nếu mà đối tượng là các bạn nghĩ thì có thể các bạn ấy cứ đi tiếp cái con đường đấy. Và cũng giống như mình hồi xưa, mình còn trẻ, mình cũng lạc lối, mình cũng phải đi đường này đường kia, thì ai cũng phải trải qua một cái đấy. Không sốt ruột được. Và mình không sốt ruột được. Em nghĩ là dù chúng ta có muốn trải thảm đến mấy, em nghĩ có thể là chỉ bắt đầu được chuyện bắt đầu thôi. Chị Điệp có thể nói là thì mình ơi 15 năm trước, 16 năm trước là làm MCD, nhưng mà em cũng nghĩ là sau đấy em cũng phải tự đi để phát hiện ra là đúng không? Ý em là có rất là nhiều thứ mình muốn làm, nhưng cũng đồng thời có một thứ mình công nhận rằng là bây giờ chị diễn đạt hộ em, nhưng đúng là em cũng rất là muốn trải thảm. Em rất là muốn, tại vì hồi xưa em luôn cảm giác cái sự cô độc, hay là mình bị là gần đây có bạn Vân, bạn nói một ý rất hay là cái từ outcast trong tiếng Anh, tức là một con cừu đen, mình cũng hơi lạc lối, mình khác mọi người và mình bị coi là, và mình chật vật với cái điều đấy. Thì bây giờ thời thế cũng thay đổi rất là nhiều, hầu hết là mọi người đều khác nhau và thể hiện cái sự khác nhau nó rất là mạnh mẽ. Nhưng nếu mà có ai đấy cổ vũ mình ấy, thì mình cũng đã bớt cô quạnh, mình đã kiểu như là có thể làm được rất là nhiều việc rồi đấy. Nhưng phần còn lại thì vẫn là của mọi người, của người trẻ, của kể cả người lớn tuổi cũng có những cái việc của họ phải làm đấy. Đôi khi cái podcast này nó cũng nhằm cái mục đích, thành ra em cũng hay trò chuyện với những khách mời như chị. Nhiều khi mình kể chuyện của mình, nhưng em nghĩ là một bạn trẻ khi mà biết lắng nghe thì sẽ giúp các bạn ấy một số thứ. Cảm giác như bây giờ mọi người có quá nhiều thứ để lắng nghe, cũng chả biết được. Nhiều quá. Nhiều chứ, rồi. Nguyên cái chuyện là ngoài Have a Sip của em có biết bao nhiêu những cái podcast khác. Có thời gian mà chị chả chat với Minh đấy, chị bảo là Minh ơi, chị tự nhiên thích làm podcast quá, em hướng dẫn chị đi mua mic thế nào đấy, mua thiết bị nào, xong em hỏi văn phòng em nhớ không? Chụp ảnh đúng không? Chụp ảnh đấy, gửi đấy. Thì lúc đấy là nguyên cả tháng tôi dò la, tôi nghe các thể loại podcast của Tây, vì bạn bè bảo là đây nên nghe những cái này bọn tao thường hay nghe, hoặc là Mỹ thì nổi tiếng những cái này. Mình nghe chăm chú lắm, mình thấy thích ơi thích. Tức tóm lại là nó có quá nhiều thứ để nghe mình ạ. Đến một cái lúc mà mình nhận ra rằng là chắc là cái việc mà nghe rất nhiều thứ cùng một lúc ấy, có lẽ nó chỉ phù hợp với một độ tuổi nhất định và phù hợp với một cái đặc thù công việc nhất định thôi. Chứ còn hay là như thế là định kiến thì không hiểu. Đấy là ba phải chị ạ. Em thấy là các bạn đang ngồi đây, các bạn đang nghe, các bạn chọn để nghe. Thì đấy là một điều em sẽ rất là mừng vì em có khán giả, và em rất là mừng vì Have a Sip được đón nhận. Em thấy thế là đủ rồi. Còn nếu mà các bạn ấy có quá nhiều thứ phải nghe và các bạn ấy phải nghe những cái khác thì đấy là việc của các bạn ấy. Còn em thấy là em có một mục đích rất là rõ. Em được em trò chuyện được, em mỗi lần em nói chuyện em học được những cái điều rất là mới, thì cái đấy là tốt cho em, tốt cho Vietcetera, vì có một cái podcast tuần nào cũng chạy và tốt cho khán giả. Khó lúc đầu thôi ạ, nhưng mà khi mà nó đã thành một cái nếp thì là mình cứ chạy thôi, nó cứ bon, thậm chí không có thì mình lại hơi thiếu. Đúng rồi. Và hồi xưa em hay là nếu mà mệt quá, thực ra dạo này em làm podcast cũng hơi nhiều, em bắt đầu em thấy mệt. Em muốn được là thảnh thơi, em không muốn lên sóng nữa. Thế nhưng mà sau này thì mọi người hay nhắc là sao thứ 6 mà không có, thì cái đấy nó lại làm cho mình là cái thực sự mình dọn dẹp. Thế nhưng mà mình cứ làm đều thì nó thành một cái nhịp, và mình cứ thấy mình đi nó nhẹ như hơi thở, mình không phải gồng, mình không phải đấy. Và hôm nay ví dụ ra Hà Nội lần này thì đầu tiên là em ra là đúng để gặp chị, nhưng sau rồi em sắp xếp một hồi thì em cũng làm 3 cái podcast ở đây chẳng hạn. Thì đây cũng là một cái cách là mình cứ làm một cái rồi nó thành 3 cái. Nhưng nếu mình không làm một cái nào thì nó sẽ không có cái nào cả. Em cũng đạt được cái ước mơ là ra Hà Nội để làm một cái podcast ngồi ở đây. Nói cứ như là Hà Nội là một cái thành phố xa xôi lắm. Em trông thế thôi, tất cả là không thể nào mà trông một cái podcast như này là có 1, 2, 3, 4 này 5, 6, 7 người cùng có mặt ở Hà Nội một lúc, thì đây là cũng một cái duyên. Nhưng mà Hà Nội quá xứng đáng. Tôi hỏi thật là các bà có ai thấy hối hận khi ra Hà Nội không? Hà Nội quá xứng đáng còn gì nữa. Sung sướng. Ra Hà Nội vào lúc này vắng vẻ, yên tĩnh, mùa thì đẹp. Hơi nhiều bụi mịn chị ạ. Trời hơi nhiều mù. Không, phải nhìn là
tại sao mọi người đến Hà Nội lại nghĩ ngay đến bụi mịn nhỉ? Tôi Hà Nội của tôi có bao nhiêu thứ để mọi người nghĩ ngay đến bụi mịn. Không, em được cảnh báo. Thực ra em có rất là nhiều các cái gạch đầu dòng ở đây, trong đấy có cái tính vùng miền trong các tác phẩm và quan điểm của chị. Nhưng là sao? Ý là đấy, Hà Nội, bênh Hà Nội đấy, em chỉ ví dụ nhá. Nhưng mà rõ ràng chị nhìn thấy cái tại vì chị đọc, chị nói trong một cái câu chuyện là chị có thể nói được cho Hà Nội thôi chứ chị không nói được rộng ra. Thì cái đấy nó làm cho em nghĩ. Cho em nghĩ. Nhưng thôi, bây giờ mà tôi yêu Hà Nội thật. Ok. Tôi yêu hơi quá đà và thường là bị cái tính cảm tính và thiên vị thật. Tôi bị như thế. Nếu lựa chọn thì ngay lập tức và dễ dàng nhất, nhanh chóng nhất, tha thiết nhất là lựa chọn Hà Nội. Tất nhiên là khi mà đi các thành phố khác cũng có những thành phố làm cho mình bị xúc động. Ví dụ Hải Phòng là một cái thành phố mà mình quá xúc động vì con người, tức đến mức mà bây giờ bất kỳ bạn Hải Phòng mà nó post một cái ngớ ngẩn nào đấy trên group của nó thôi nhá, mình gọi ngớ ngẩn là ngớ ngẩn đáng yêu ấy, thì là mình đâm đầu vào mình cổ vũ cứ như thể mình là fan girl của Hải Phòng thật ấy. Bọn Hải Phòng nó có những cái trò mà bọn Hà Nội cứng đầu và bảo thủ sẽ cho là cái trò rất quá lố, nhưng mà đối với mình thì nó quá hay ấy. Nó phải như thế và mình thích. Xong rồi mình cố gắng là dự án nào mình lựa chọn ra một vài cảnh để mình xuống Hải Phòng quay. Đi vào Hội An thì thích cái thành phố đấy quá, cái thị trấn đấy quá, bởi vì là nó đem đến cho mình một cái phong vị nó quá khác, yên tĩnh. Xong rồi đi lên Đà Lạt thì drama quá và thành phố nó quá hay trong cái thời gian mà bị cách ly. Mình thấy, nhưng mà rất là ít có những thành phố nào mà làm cho mình tha thiết và kiểu cảm thấy yêu mến một cách không ngừng được ấy. Và thấy nó mới một cách không ngừng được. Sắp tới bọn mình sẽ làm một cái dự án rất là hay tên là Vì một Hà Nội đáng sống. Làm rồi nhưng mà sắp tới sẽ làm tiếp. Nó sẽ hay nữa. Thì nó sẽ có thể sẽ trở thành một cái giải thưởng nơi ghi nhận những cái đóng góp thực sự cho Hà Nội. Và lúc đấy là cái lúc mà mình có thể khám phá được rất nhiều điều về Hà Nội. Những chuyện mà mọi người tưởng là mọi người đã khám phá xong hết rồi. Ôi may quá em ra đây để quay chị. Chứ còn nghĩ là nếu quay trong thành phố Hồ Chí Minh chắc là nó sẽ rất là khác đây. Thôi em đến vài câu hỏi cuối cùng nhé. Thực ra là có một cái câu hỏi em luôn hỏi ở đầu, nhưng mà em đến đây em ngồi trong cái không gian này em quên bén luôn. Thường thì đồ uống đầu tiên trong ngày của chị mà sau nước thì là gì? Chắc là nước canh. Thế sao? Thật, tại vì là thứ nhất là hàng ngày thì mình bao giờ cũng uống nước lọc sau đó đến bữa cơm, chứ mình không có thói quen là đi ra quán và uống một cái gì đấy. Mình thì lại không uống được cà phê. Cho đến ngày mà mình được một thương hiệu cà phê thuần Việt, thuần hóa, là tại vì họ đưa cho mình những cái vỏ trái của quả cà phê và họ pha ra thành một loại trà, thuyết phục mình rằng là không say đâu. Thì mình bắt đầu uống và mình nhận thấy là đúng thật, nó cũng không giống như mấy cái cà phê thông thường và nó không say thật. Thì mình uống nó bởi vì mình thấy ai cũng uống. Xong rồi mình cũng muốn trở thành một người kiểu cũng biết uống cà phê. Thế mình cũng đi uống cà phê. Nhưng nếu là rất thông thường thì có lẽ là nước canh. Tại vì mình sau nước lọc chỉ có nước canh thôi. Thế đồ uống cuối cùng trong ngày? Đồ uống cuối cùng trong ngày thì có thể sẽ là một đồ uống thông thường thì vẫn là nước lọc thôi. Nhưng mà thời gian gần đây thì mình hay uống thêm linh chi táo đỏ đường phèn. Lý do là bởi vì sau một cái quãng thời gian chăm sóc người ốm rất là lâu dài thì mình nhận ra rằng là mình cũng nên uống những thứ mà người ốm, mình rất tha thiết người ốm uống. Nên như vậy. Không biết tại sao, có một cái kết nối gì đấy. Ví dụ ngày xưa là con của mẹ thì thích bú sữa mẹ. Bây giờ khi mình cho mẹ uống một thứ nước thì mình cũng nghĩ là mình nên uống chính cái loại đấy. Có thể là sẽ là những cái bát hoặc những cái cốc còn thừa lại sau khi mình đã đun cả một nồi, một ấm gì đấy cho người thân. Hơi không liên quan tí, nhưng mà em muốn con em học bơi, thế là em cũng phải học bơi. Thế là lần đầu tiên trong 30 năm mình mới biết bơi. Biết bơi rồi đúng không? Em biết bơi rồi. Một cái câu hỏi nữa thường là em luôn hỏi trong
podcast này. Đấy là nếu ngày mai chị lên hoang đảo, không biết ngày trở về, khi đi chỉ được mang theo một cuốn sách, thì đấy là cuốn gì? Cái này dễ. Thế à? Dễ đoán à? Không bất Không, ngờ. không phải là không bất ngờ, mà ý là dễ trả lời thôi. Suýt nữa nếu như em không hỏi đến đoạn cuối, suýt nữa chị nghĩ là đáng lẽ chị phải theo dõi cái Have a Sip chăm chỉ hơn để biết rằng là lúc nào cũng có những câu hỏi như vậy. Nhưng mà nếu mà chị theo dõi chăm chỉ thì em sẽ không hỏi những câu này. Thì chắc sẽ là một cái cuốn thơ Lưu Quang Vũ, Gió và tình yêu thổi qua đất nước tôi, bởi vì là ngoài cái tập thơ đó thì chưa có cái tập thơ nào trong thời gian gần đây được xuất bản. Tất nhiên nếu như mình thật sự thích thì chắc mình sẽ thích một cái tập thơ mà mãi không được xuất bản của anh Vũ. Đấy là cuốn sách Xếp lầm trang. Mình thích thơ của Lưu Quang Vũ vì nó hơi giống một cái cuốn nhật ký, mình có thể mở ra và xem bất kỳ chuyện gì về con người, tình yêu, về mọi thứ. Thậm chí mình còn hay bói bằng cái quyển đấy nữa. Thì nó rất là hay. Chắc là vậy. Chị lên hoang đảo một mình, chị vẫn mang những cuốn sách chị. Mình nghĩ thế vì nhá, cái hồi mà mình đi ra nước ngoài nhiều nhất thì chính là cái thời gian mà mình phải đi theo được cánh giữa không trung ấy. Thì mình đã bay từ nước này sang nước khác, mà trong cái vali rất nhỏ của mình nó chỉ có miến đồ ăn khô là kiểu như ruốc, ớt và quyển thơ của Lưu Quang Vũ. Vì mình không cảm thấy yên tâm và thoải mái khi đọc một thứ gì đấy mới hẳn. Mình sợ là mình sẽ bị phản bội, nên thường là mình sẽ chuẩn bị một cái gì đấy rất là quen thuộc, và luôn luôn là như thế để cho an toàn. Và vì mình đi nhiều quá, bay nhiều đến mức mà mình không nhớ được là mình đang ở sân bay nào hoặc đến thành phố nào. Chỉ đến nơi, từ sân bay về khách sạn, từ khách sạn đến phòng chiếu, từ phòng chiếu lại về khách sạn, từ khách sạn lại ra sân bay và bay đi một nơi khác. Thì cái cuốn mà mình đọc để cho yên tâm thì vẫn là thơ của Lưu Quang Vũ. Và thậm chí là trong cái cuốn thơ đấy thì mình cũng chỉ đọc những bài thơ mà mình yên tâm. Vì cái đấy là một trạng thái không thực sự là tích cực cho việc sáng tạo nếu như nhìn thông thường. Nhưng với mình thì nó là vậy đấy. Có một thời gian là như thế. Bây giờ thì mình đang cố gắng tập thói quen là chấp nhận đọc sách non-fiction. Một cái chấp nhận vì trước đây là không bao giờ đọc sách non-fiction. Bây giờ là chấp nhận đọc rồi. Đọc và từ chỗ miễn cưỡng thành chỗ là đọc tự nhiên rồi. Và cố gắng đọc. Thì cũng chăm chỉ, nhưng mà nếu để chọn thì chắc vẫn là thơ. Chị có cuốn thơ nào đấy không? Có rất nhiều. Đâu cho em mượn nào. Đây. Rồi em bói thơ cho chị nhá. Ôi, bói đi. Đây là lần thứ 2 được bói thơ. Bây giờ chị hỏi một câu, xong rồi em lật. Xong em hỏi một câu, chị lật. Chị hỏi một câu đi. Thế chị không nói cho em biết á? Em cứ lật đi rồi chị sẽ nói cái câu hỏi. Nó phải thế nó mới đúng. À thế à? Không biết. 2 bài thơ xuân. 2 bài thơ xuân á? Em ơi xuân lại trở về, cành mận đầu vườn trắng muốt, lưỡi dao mới trong lò rèn đỏ rực. Hoa lửa hồng quanh chiếc đe xanh, bàn tay em như gốc cải mềm, lau sương mù cửa kính, bát ngát mưa phùn lá mịn. Chị có vẻ bất mãn về câu trả lời à? Tại vì thậm chí đây là bài thơ chị chẳng bao giờ đọc cả. Em tất nhiên em sẽ phải, chị đánh dấu một cái đây, em phải dở vào chỗ không đánh dấu là bởi vì nó là kịch bản của sẽ chứ. Thế à? Để xem tí nào. Cho chị nói đi đã nào. Chị hỏi là tôi còn khả năng để làm phim không? Vươn lên và bay mãi chị ạ. Chưa hết. Không, nhưng nó chỉ đúng vào cái trang mà em đọc thôi. Thế à? Anyway, cái là việc của em bởi vì em là người dở. Rồi nha, em hỏi nhá. Chị dở nhá. Hỏi đi. Em hỏi rồi, em biết rồi. Em nên làm cách này cho mọi số rồi. Em thấy
Toàn những bài mà tôi chả bao giờ đọc đấy. Tuổi thơ. Chứ bây giờ chị phải chọn ra một câu à? Hay là cả Tôi bài? cũng có tuổi thơ, một bờ hè lát đá, tiếng chuông tàu rung trong giấc ngủ, vầng mặt trời trắng xóa cháy bên sông. Tôi cũng có tuổi thơ, thành phố những con đường, lũ trẻ đầu trần đi trong nắng gắt, mồ hôi chảy ròng, tay vung trước ngực, chân bước đều, nhịp trống vang vang. Đội thiếu niên tiền phong dồn dập, hơi thở mạnh, đi chiến đấu cho ngày mai trong khúc hát, tiếng kèn đồng lanh lảnh bụi bay tung. Tôi cũng có tuổi thơ, trang sách phập phồng, tấm ảnh Pavel đặt ở trên bàn, nghiêm nghị giục người yêu đi quét tuyết. Cắt tóc ngắn, mặc áo xanh đồng phục, chúng tôi xuống đồng tát nước dạy bình dân. Sau cơn mưa, quần áo ướt đầm, mây trắng toát, tung bờm như ngựa trắng. Và rất dài sau đó, nhưng đến câu kết thúc, không kết thúc mà câu kết thúc trong cái bài mình dở ra. Tôi cũng có tuổi thơ, màu hoa không thể tắt, nơi bắt đầu, con đường tôi đã chọn. Phần cuộc đời giao cho bước chân tôi, bỏ đi những niềm tin tưởng thơ ngây, những ông thần trong sách, nhưng chiến đấu cho niềm vui trên mặt đất. Lời ca xưa vẫn đập cánh trong lòng. Tóm lại đây là tôi bốc cho bà hay là tôi bốc cho tôi đấy? Bài này là viết ở Hải Phòng đấy. Thật á? Anh Vũ có một thời gian làm những cái bài thơ hay xuất sắc thì lại là cái thời gian con cừu khác màu. Anh ấy tự gọi anh là cừu đen, nhưng chị thì thích gọi là cừu khác màu. Khi ấy là rời khỏi quân ngũ. Rời khỏi quân ngũ là một cách gọi sang chảnh của việc đào ngũ, hay nói cách khác là bị đuổi ra khỏi quân ngũ. Con cừu khác màu là một cách gọi khác của cừu đen. Và một người ở miền Bắc xã hội chủ nghĩa ở vai trò như vậy thì không tem phiếu, không nơi ở, không nghề nghiệp, không được nhận vào đâu. Và đi xuống Hải Phòng, một dạng cải tạo lao động. Đấy là giai đoạn mà thơ viết ra và không ai dùng. Nhưng đấy là giai đoạn mà viết được những bài thơ hay xuất sắc. Thì Lưu Quang Vũ là vậy. Đáng lẽ ra trong những giai đoạn như thế người ta sẽ viết ra những vần thơ bất mãn mà lưu danh muôn thuở cái sự bất mãn của mình. Thì ông ý là như vậy. Ông sẽ viết một dạng tôi có cái này, tôi phải chịu cái kia. Nhưng cây táo thì sẽ nở hoa vì rãnh nước vẫn trong veo. Và vì vậy cho nên tuổi thơ tôi là thế, sẽ đập cánh. Đấy là cách viết của ông Vũ. Cái câu hỏi của em là gì? Câu hỏi của em là bao giờ chị Điệp ra phim tiếp theo? Ok. Thế là hai đứa có hai câu hỏi tương đối giống nhau. Thank you em vì em đã dành câu hỏi cho chị thôi. Sao mình cảm thấy hạnh phúc thế? Và em cũng rất hạnh phúc vì em là người Hải Phòng. Khi mà chị chia sẻ và lại biết được cái bài thơ cuối cùng ở đây, em thấy cũng vừa cho chị mà vừa cho em. Rồi, em cảm ơn chị Điệp. Hôm nay em thấy mỗi lần nói chuyện với chị thì đều như một cái trang thơ mới được mở ra. Và em rất vui vì em nói chuyện với chị thời gian này. Cảm ơn mọi người. Vì như chị Điệp nói là có rất là nhiều thứ để nghe, nhưng mà bạn đã chọn và đang chọn cái podcast này để nghe. Cảm ơn Thùy Minh và cảm ơn mọi người vì đã lắng nghe. Nếu như ngày hôm nay không bị mất file. Chị hay bị kinh nghiệm đau thương vì mất file. Và nhớ chưa các em? Và thôi hẹn Thùy Minh nếu mà làm được phim thì mới dám ló mặt lên số thứ 2. Còn nếu mà không có nếu mà gì hết cả. Tóm lại là phải làm được phim để còn trong số thứ 2. Ok. Tập tiếp theo. Okay. Lần tiếp theo của Have Sếp gặp lại chị Điệp. Ok. Rồi. Điều. Thank you. Cảm ơn. Thank you.